cũng có người vì tán gái, không tiếc bạc tình, đâm sau lưng huynh đệ. Rất nhanh, sáng sớm đến. Khi mặt trời mọc lên, ánh nắng chiếu khắp mặt đất. Sáng sớm, hội trưởng và những người khác rời khỏi nhà trọ. Họ đầu tiên đi đến gần khách sạn Môn, cùng nhau tìm một tháp chuông cách khách sạn Môn không xa làm điểm cao, sau đó lấy thẻ vũ khí súng ngắm đưa cho đồng đội Lưu Tinh, mai phục ở đó. Sau đó, hội trưởng mới dẫn theo 2 đồng đội còn lại Vương Hầu và Tập Phong đi đến trước khách sạn Môn. Tuy nhiên, họ không đi vào, mà để Vương Hầu một mình vào nhà trọ, báo tin cho Tô Lăng. Họ muốn đàm phán trước mặt mọi người, tiện cho Lưu Tinh mai phục ngắm bắn, đồng thời cũng mượn thế của thế giới này để khiến đối phương kiêng dè. Dù sao, thế giới kỳ ảo này cũng không phải không có gì, mặc dù họ còn chưa hiểu thông tin thần bí mà hệ thống đưa ra là gì, nhưng có sự tồn tại của kỵ sĩ thánh đình có sức mạnh siêu phàm, hẳn là cũng có thể tạo được tác dụng chấn nhiếp đối phương. Cốc cốc, tiếng gõ cửa nhẹ nhàng vang lên. Trong khách sạn Môn, Vương Hầu sau khi đi vào, tùy tiện cho ít tiền liền biết được phòng của Tô Lăng từ nhân viên cửa hàng, sau đó tự mình đến, gõ cửa phòng. "Xin chào, ta là Vương Hầu hôm qua đã đến, đội trưởng của chúng ta đã tự mình đợi ở bên ngoài, chuẩn bị thương nghị việc liên minh, xin hỏi có tiện không?" Sau khi Vương Hầu nói xong, trong phòng cách âm không tốt, vang lên tiếng bước chân rất nhỏ. Điều này khiến Vương Hầu vô thức lùi lại mấy bước. Sau một khắc, bang một tiếng, cửa phòng mở ra, Tô Lăng vẻ mặt hờ hững đi ra, nhướng mày nói, "Sao các ngươi không vào trong đàm phán? Thực lực của ngài quá mạnh, chúng ta sợ bị ngài tiêu diệt trong không gian hẹp này." Vương Hầu nghe Tô Lăng nói, cười gượng một tiếng, sau đó ánh mắt dò xét phía sau Tô Lăng, tìm kiếm bóng dáng của lão Lưu. Hắn cũng không lo lắng lão Lưu bị đối phương loại bỏ, bởi vì họ không nhận được tin tức đào thải của hệ thống trò chơi, chứng tỏ lão Lưu vẫn an toàn. "Vậy sao?" Nghe Vương Hầu nịnh nọt, Tô Lăng thờ ơ nói, "Vậy sau khi ra ngoài, ai có thể đảm bảo các ngươi không có người mai phục từ xa?" "Vậy ngài nói phải làm sao?" Vương Hầu không ngờ Tô Lăng lại cẩn thận như vậy. Hơn nữa, lại đoán được họ sẽ mai phục từ xa, điều này hiển nhiên có chút mưu lược. Với thực lực mà đối phương thể hiện ngày hôm qua và phong cách hành sự khi đăng tin chiêu mộ, hắn còn tưởng đối phương là loại người chơi lỗ mãng. Nhưng bây giờ xem ra, đối phương chỉ là nhìn có vẻ lỗ mãng, nhưng thực tế lại rất cẩn thận. Nếu là như vậy, điểm đánh giá trò chơi của đối phương có lẽ còn cao hơn so với họ dự đoán. Chẳng lẽ là người chơi cấp A? Nghĩ đến đây, Vương Hầu cảm thấy nhất định phải nhanh chóng truyền đạt thông tin này cho hội trưởng và những người khác. "Nếu chúng ta đều có lo lắng về an toàn, vậy thế này đi, ngươi đi mời hội trưởng của các ngươi đến bên cạnh giường của ta. Chúng ta nói chuyện qua cửa sổ, như vậy mọi người đều ở trong khu vực an toàn của riêng mình, mọi người đều yên tâm." Đối mặt với việc Vương Hầu ném vấn đề về cho mình, Tô Lăng nói như vậy. Vương Hầu nghe vậy, suy nghĩ một chút, gật đầu nói, "Được, vậy xin ngài chờ một chút." Nói xong, hắn rời khỏi khách sạn Môn, đi đến trước mặt hội trưởng và những người khác, thuật lại ý của Tô Lăng. Hội trưởng nghe xong, lập tức nhướng mày, nếu hắn thật sự cẩn thận như vậy, vậy việc hắn đăng tin chiêu mộ càng đáng suy ngẫm. Thực lực mạnh mẽ mang đến sự không sợ hãi, hay là thăm dò về những lời đồn về nhân vật mô hình trên diễn đàn siêu duy sát, hoặc là cả hai. Có được thuộc tính cơ thể mạnh mẽ như vậy, lại thêm tính cách cẩn thận, hắn có lẽ thật sự là một người chơi cấp A, coi như không phải là những người chơi cấp A nổi tiếng, thường xuyên đạt điểm đánh giá cấp A, nhưng chắc chắn cũng là người đã đạt được không ít lần, có dã tâm với điểm đánh giá cấp S. Phân tích đến đây, gã bỗng nhiên hỏi Vương Hầu, nếu hắn thật sự là người chơi cấp A, như vậy hắn vào trò chơi hẳn là kéo theo người yếu. Đồng đội của hắn có lẽ có điểm đánh giá rất thấp, ngươi có thấy đồng đội của hắn không? Vương Hầu nghe vậy, lắc đầu, từ đầu đến cuối ta chỉ thấy có mình hắn, thậm chí ngay cả lão Lưu cũng không thấy. Nếu không phải không nhận được tin tức đào thải, ta còn tưởng lão Lưu đã bị hắn dùng làm phần thưởng nhiệm vụ phụ rồi. Vậy sao? Hội trưởng nghe xong, vô thức giơ tay, vuốt cằm, tiếp tục phân tích, nếu hắn thật sự là cao thủ cấp A, vậy hắn quả thực có tư cách chống lại thời cảnh đó, chúng ta quả thực có thể cân nhắc liên minh hợp tác với hắn. Tuy nhiên, từ việc hắn chiêu mộ người chơi khác, cũng có thể thấy, hắn hẳn là có chút kiêng kỵ thời cảnh đó, cho nên hắn chiêu mộ người chơi hẳn là muốn dùng làm súng hoặc là bia đỡ đạn để tiêu hao thời cảnh kia. Chúng ta nếu liên minh hợp tác với hắn, phải chú ý không bị làm vũ khí sử dụng và bia đỡ đạn. Vậy chúng ta phải làm sao? Nghe hội trưởng phân tích, một đồng đội khác, Tập Phong, nhíu mày hỏi, hắn có thực lực thuộc tính cơ thể mạnh như vậy, chúng ta nếu liên minh hợp tác với hắn, chỉ sợ sẽ rơi vào thế bị động, muốn không bị làm vũ khí sử dụng cũng khó a. Chỉ cần nắm giữ quyền phát ngôn là được. Hội trưởng nheo mắt nói, hắn có thực lực, nếu chúng ta có thể liên minh hợp tác với hắn, thì nhiệm vụ của trò chơi này sẽ có khả năng hoàn thành. Phần thưởng nhiệm vụ trò chơi vẫn tốt hơn nhiều so với tăng thuộc tính, dù sao tăng thuộc tính xong có thể giữ lại bao nhiêu, cũng liên quan đến độ hoàn thành nhiệm vụ trò chơi. Cho dù cuối cùng không thể hoàn thành nhiệm vụ, độ hoàn thành nhiệm vụ trò chơi tăng lên một chút cũng có thể giữ lại thêm một chút thuộc tính. Hắn muốn lợi dụng chúng ta cũng có thể lợi dụng chiến lực của hắn, chỉ cần chúng ta nắm giữ quyền lên tiếng, thì có thể chuyển bị động thành chủ động. Làm sao nắm giữ quyền phát ngôn? Tập Phong lại nhíu mày hỏi, e rằng hắn sẽ không dễ dàng nhường lại quyền phát ngôn. Rất đơn giản, đồng đội của hắn chính là điểm đột phá. Hội trưởng cười nói, hắn là người chơi cấp A,
Dẫn theo đồng đội chắc chắn là tay mơ có điểm đánh giá không cao, hắn muốn chúng ta chấp nhận đồng đội của hắn thì phải nhường lại quyền phát ngôn. Đương nhiên, quyền phát ngôn tuyệt đối hắn chắc chắn sẽ không nhường, nhưng chỉ cần có thể có một nửa quyền phát ngôn, như vậy là đủ để chúng ta không bị hắn làm vũ khí sử dụng. Mục đích cuối cùng của chúng ta vẫn là liên minh hợp tác, cùng nhau đối phó thời cảnh, mà không phải lục đục nội bộ. Mọi người có lợi ích chung, trong thời gian ngắn, hoặc là nói, trước khi đối phó xong thời cảnh, liên minh hẳn là không có vấn đề. Vậy nếu hắn không chịu nhường một chút quyền phát ngôn nào thì sao? Đồng đội Tập Phong lại hỏi. Vậy thì cùng lắm là không liên minh thôi. Hội trưởng nghe xong, nhún vai, nói, đến lúc đó có Lưu Tinh dùng súng ngắm yểm trợ trong bóng tối, lại có những kỵ sĩ thánh đình của thành phố này. Chúng ta muốn rút lui không thành vấn đề, trừ khi đối phương có thực lực kinh khủng áp đảo, có thể giết chết toàn bộ chúng ta trong thời gian ngắn. Tuy nhiên, dù là như thế, hắn cũng sẽ bị thổ dân của thế giới này, những kỵ sĩ thánh đình đó, treo thưởng truy nã, tăng độ khó trò chơi của hắn, không thể không trả một cái giá nào đó. Còn về lão Lưu, chúng ta làm như vậy cũng coi như hết lòng hết dạ, hắn chắc chắn cũng có thể hiểu được, không phải sao? Nói đến cuối cùng, hội trưởng nhìn Vương Hầu và Tập Phong, cười nói. Mà hai người nghe xong, nhao nhao gật đầu. Đúng vậy, làm đến bước này, bọn họ đối với lão Lưu cũng coi như hết lòng hết dạ. Thương nghị xong, ba người không do dự nữa, quyết định đi đến bên ngoài cửa sổ phòng Tô Lăng, gõ cửa sổ. Loại nhà trọ bình dân giống như thời trung cổ này, cơ bản đều chỉ có một tầng, khách sạn môn cũng như vậy, đây cũng là lý do Tô Lăng gọi họ đến bên cửa sổ, cách bức tường kín để thương nghị. Cạch, khi cửa sổ bị gõ, Tô Lăng lập tức kéo cửa sổ ra. Hai bên cuối cùng cũng chính thức gặp mặt. Xin chào, ta là hội trưởng, cũng là đội trưởng của đội ngũ chúng ta. Đây là Vương Hầu, tin rằng anh đã gặp qua, còn đây là Tập Phong, cũng là đội viên của chúng ta. Hội trưởng vừa giới thiệu, vừa cười nói, đối với việc thăm dò ngày hôm qua, chúng ta cảm thấy vô cùng xin lỗi, mong anh bỏ qua. Lần này chúng ta mang theo thành ý mà đến, hy vọng hai bên có thể đạt thành liên minh, cùng nhau đối phó thời cảnh đại ma vương đáng sợ kia. Họ không vạch trần thân phận cao thủ của Tô Lăng, nếu đối phương không nói, họ cũng vui vẻ giả vờ không biết, vừa hay có thể dùng điều này để tranh giành quyền phát ngôn. Hội trưởng, nghe đối phương nói, Tô Lăng nhíu mày, ID của ngươi đặt đúng là. Thôi, ta cũng không vòng vo, tin tức thời cảnh đào thải các đội, các ngươi cũng đã thấy, mới 4 ngày đã đào thải 4 đội, thực lực như vậy, các đội ngũ khác không liên minh căn bản không có phần thắng. Các ngươi nếu thật lòng muốn liên minh, thì thẳng thắn một chút, đừng làm những chuyện vòng vo. Anh nói đúng. Hội trưởng áy náy xin lỗi lần nữa, vô cùng xin lỗi về chuyện ngày hôm qua, nhưng cũng mong anh thông cảm, dù sao đây là một trò chơi hình thức nhiều người, mọi người tồn tại quan hệ cạnh tranh. Thôi, không nói những chuyện này nữa, nói chuyện chính đi. Tô Lăng khoát tay, làm cho đối phương dừng lại, sau đó ngạo nghễ nói trước, ta chiêu mộ đồng minh, không phải đội ngũ nào cũng chiêu, phải có thực lực mới được. Ngày hôm qua các ngươi đã thấy thực lực của ta, nhưng ta còn chưa thấy thực lực của các ngươi muốn trở thành đồng minh của ta, trước tiên phải cho ta xem thực lực của các ngươi. Nghe Tô Lăng nói vậy, ba người hội trưởng nhìn nhau, trong lòng ngược lại yên tâm không ít. Nếu Tô Lăng thật sự không xem xét thực lực mà chiêu mộ họ làm đồng minh, họ mới phải cẩn thận, bởi vì điều này rõ ràng là chuẩn bị dùng họ làm bia đỡ đạn. Bây giờ, đối phương muốn xem thực lực của họ, hiển nhiên là thật sự có ý định cùng tìm người đối phó thời cảnh kia. Nghĩ đến đây, hội trưởng lập tức nói với Vương Hầu và Tập Phong, đến đi, thể hiện chút thực lực của chúng ta cho đồng minh tương lai của chúng ta xem. Vừa dứt lời, liền thấy hội trưởng lùi lại mấy bước, hai tay vén áo choàng trên người lên, phô bày vũ trang dưới áo choàng. Mà ở hai bên hắn, Vương Hầu và Tập Phong cũng nhao nhao lấy ra những thẻ vũ khí và thẻ đạo cụ mạnh mẽ mà đội ngũ họ thu được. Chúng ta, hội trưởng cười định giới thiệu các loại vũ trang trên người hắn và những thẻ vũ khí, thẻ đạo cụ mạnh mẽ trong tay Vương Hầu và Tập Phong. Nhưng ngay khi hắn mở miệng, bùm, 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 ba tiếng nổ lớn liên tiếp vang lên. Ba người đang khoe khoang thực lực, trực tiếp nổ tung thành ba đống thịt nát, máu bắn tung tóe khắp đường. Cùng lúc đó, trong khách sạn môn, lão Lưu, sau khi bán đứng huynh đệ tối qua, đã thuê riêng một phòng. Sáng sớm lão Lưu đã rời giường, tắm rửa sạch sẽ, lấy bộ thẻ vũ khí trang phục đặc công ra, mặc từng món vào. Vừa mặc, lão Lưu vừa hạ thấp giọng, luyện tập giọng trầm, này. Đột nhiên, người chơi hội trưởng bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Người chơi Tập Phong bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Người chơi Vương Hầu bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Ba dòng tin tức trò chơi liên tiếp hiện lên trong mắt lão Lưu. Thấy ba dòng tin tức này, lão Lưu đầu tiên là giật mình, rồi đau buồn nói, các huynh đệ, vì hạnh phúc của ta, các ngươi chết có ý nghĩa. Yên tâm, ta tuyệt đối sẽ không phụ lòng các ngươi, ta nhất định phải tán đổ cô nàng Hải công tử kia. Vừa dứt lời, lão Lưu cũng mặc xong món cuối cùng của bộ trang phục đặc công. Sau đó, liền thấy lão Lưu bước ra khỏi phòng, gõ cửa phòng Trần Toa Toa. Ai vậy? Khi Trần Toa Toa nghi hoặc mở cửa phòng, liền thấy lão Lưu mặc trang phục đặc công ngầu lòi, dựa vào tường đối diện, hai tay khoanh trước ngực, nở nụ cười tà mị tự cho là đúng, hạ thấp giọng, dùng giọng trầm đã luyện tập từ lâu để chào hỏi. Này! Bùm! Một mảng máu, theo tiếng nói, đột nhiên nổ tung. Ký chủ bị người chơi Tô Lăng dẫn dắt khoe khoang,
kích hoạt quy tắc thần bí của thành Hamburg, bị loại khỏi trò chơi này. Khu 3 Hoa Nam, quảng trường trò chơi. Theo ba luồng sáng trắng lóe lên, ba bóng người xuất hiện trên quảng trường. Những người chơi xung quanh chỉ liếc qua, rồi không nhìn nữa, bởi vì họ đều hiểu, đây là lại có ba người chơi kết thúc trò chơi. Đồng thời, nhìn vẻ mặt hoảng hốt của ba người này, hiển nhiên kết quả trò chơi không được lý tưởng cho lắm. Chúng ta, sao lại bị loại? Vương Hầu vẻ mặt hoảng hốt hỏi. Tập Phong bên cạnh cũng ngơ ngác. Họ vừa mới chuẩn bị thể hiện thực lực, sao lại đột nhiên bị loại? Hội trưởng cũng hoảng hốt một lát, nhưng rất nhanh, gã liền tỉnh táo lại, cau mày, vẻ mặt âm trầm nói, chúng ta bị chơi xỏ. Vương Hầu và Tập Phong đều sững sờ, nhìn về phía gã. Chỉ thấy hội trưởng trầm giọng nói, khi bị loại, các ngươi nhận được tin tức gì? Ta nhận được là bị gã Tô Lăng kia dẫn dắt khoe khoang, kích hoạt quy tắc thần bí của thành Hamburg, sau đó bị loại. Nghe hội trưởng nói, Vương Hầu và Tập Phong giật mình, đồng thanh nói, chúng ta cũng vậy. Tin tức đào thải của siêu duy sát, nguyên nhân đào thải cụ thể chỉ cung cấp cho bản thân người chơi bị đào thải biết. Những người chơi khác chỉ nhận được thông tin ai bị ai đào thải, không có nguyên nhân đào thải cụ thể. Đây là để ngăn chặn những người chơi khác còn trong trò chơi, từ thông tin đào thải, thăm dò được bí mật của người chơi khác. Tuy nhiên, những người chơi bị loại lại có thể trao đổi với nhau. Bởi vậy, ba người hội trưởng vừa trao đổi, lập tức phát hiện nguyên nhân ba người họ bị đào thải đều giống nhau. Chính là nó. Hội trưởng nghe Vương Hầu và Tập Phong nói xong, lập tức hừ lạnh nói, sức mạnh thần bí của thế giới kỳ ảo kia, hẳn là cái gọi là quy tắc thần bí của thành Hamburg. Gã Tô Lăng kia, hiển nhiên là đã phát hiện ra điều này trước chúng ta, luôn dẫn dụ chúng ta vi phạm quy tắc thần bí. Hắn căn bản không có thành ý muốn liên minh với chúng ta. Nghe hội trưởng nói, Vương Hầu và Tập Phong đều vô cùng ngạc nhiên. Vương Hầu nghi hoặc nói, với thực lực của hắn, làm gì phải phiền phức như vậy, ngay từ đầu khi chúng ta thăm dò, trực tiếp ra tay không phải được sao? Lúc đó chỉ có ngươi và lão Lưu hai người đi qua, hắn ra tay loại bỏ các ngươi, cũng không biết vị trí của ta, Lưu Tinh và Tập Phong. Hội trưởng nheo mắt nói, coi như hắn không lập tức loại bỏ các ngươi, mà bắt giữ các ngươi để ép hỏi vị trí của chúng ta, nhưng đây chỉ là một trò chơi mà thôi, ngươi và lão Lưu hai người hiển nhiên cũng sẽ không bán đứng chúng ta. Cứ như vậy, hắn loại bỏ hai người các ngươi, chỉ làm kinh động đến ba người chúng ta, để ba người chúng ta trốn thoát, hắn càng khó giết chúng ta hơn. Sau đó chính là, ta đã nói trước đó, những người chơi cấp A này, rất nhiều người đều đang thăm dò phương pháp đạt được điểm đánh giá cấp S. Mà trên diễn đàn siêu duy sát có những lời đồn về điểm đánh giá cấp S liên quan đến nhân vật, hắn rất có thể cũng đang thử nghiệm phương diện này. Tổng hợp hai điểm này, rất có thể đây mới là nguyên nhân hắn giả ý tìm đội ngũ liên minh. Những người chơi cấp A này thật là nham hiểm. Nghe hội trưởng phân tích xong, Vương Hầu cảm thán sâu sắc, tuy nhiên hắn có thể lục lọi ra quy tắc thần bí của thành Hamburg trong thời gian ngắn như vậy, quả thực không thể không bội phục trình độ trò chơi của những người chơi cấp A này. Thật trâu bò. Về điểm này, hội trưởng cũng rất đồng tình. Họ vào trò chơi, nhập vai ngay tại thành Hamburg, vất vả quan sát bí mật 2 ngày mới biết rõ ràng thân phận của nhân vật nhập vai và tình hình chung của thế giới. Kết quả ngày thứ 3 liền bị thời cảnh kia dọa sợ, trong một ngày loại bỏ hai đội. Ngày thứ 4 lại bị dọa một lần, đồng thời còn gặp gã nham hiểm Tô Lăng kia. Sau đó, ngày thứ 5, trong tình huống không hiểu rõ, vi phạm quy tắc thần bí, bị loại. Tuy không muốn thừa nhận, nhưng không thể không nói, giữa người với người thật sự có chênh lệch rất lớn. Những người chơi cấp A kia có thể tìm tòi rõ ràng sự tồn tại của quy tắc thần bí trong thời gian ngắn, còn họ, 4 ngày trôi qua, cũng không biết yếu tố thần bí mà hệ thống đưa ra là gì. Nghĩ đến đây, ba người hội trưởng không nhịn được thở dài. Cũng chính lúc họ đang thở dài, ánh sáng trắng lại lóe lên, bóng dáng của lão Lưu xuất hiện trên quảng trường trò chơi. Tương tự, lão Lưu xuất hiện với vẻ mặt ngơ ngác. Ba người hội trưởng thấy hắn, liền phảng phất như thấy lại chính mình vài phút trước. Họ cũng không thấy kỳ lạ, dù sao lão Lưu bị Tô Lăng kia bắt giữ, đối phương sau khi giải quyết xong họ, lại giải quyết lão Lưu cũng là chuyện bình thường. Chỉ là, nhìn bộ trang phục đặc công trên người lão Lưu, ba người không khỏi có chút nghi hoặc. Đạo cụ thẻ và vũ khí thẻ của siêu duy sát, sau khi sử dụng trong trò chơi, thẻ đạo cụ chức năng sẽ trực tiếp biến mất, còn vũ khí trang phục được đổi từ thẻ vũ khí thì có thể mang ra khỏi trò chơi. Tuy nhiên, vũ khí trang phục mang ra ngoài sẽ biến mất trong lần tiếp theo vào trò chơi mới hoặc lên đài PK. Đây là để người chơi có trải nghiệm tốt hơn, tránh việc thẻ vũ khí quý giá bình thường không nỡ sử dụng, đến thời khắc mấu chốt sử dụng, cuối cùng vẫn không sống sót, đối với thẻ vũ khí quý giá trải nghiệm không đủ, tâm trạng phiền muộn. Dù sao, bình thường không nỡ dùng, đến thời khắc mấu chốt lấy ra dùng, mấy lần liền hết, đổi lại là ai cũng sẽ phiền muộn. Mà biến thành có thể mang ra khỏi trò chơi, trước trò chơi tiếp theo, cũng có thể trải nghiệm ở quảng trường trò chơi hoặc trong không gian ban đầu, thì có thể xoa dịu nỗi phiền muộn này một cách hiệu quả. Tuy nhiên, ba người hội trưởng cảm thấy kỳ lạ là, lão Lưu đã bị bắt, mặc người định đoạt, sao còn lãng phí bộ trang phục đặc công này? Hoặc là nói, lão Lưu sau khi nhận được tin tức ba người họ bị đào thải, đã định vùng vẫy giãy chết phản kháng. Nghĩ như vậy, cũng hợp lý. Thế là, ba người hội trưởng nhao nhao đi tới, vỗ vai lão Lưu. Mà lão Lưu bị vỗ vai, lúc này mới tỉnh táo lại từ trạng thái ngơ ngác. Chết tiệt,
Lão Lưu lớn tiếng chửi thề, hùng hổ nói, sao ta lại chết rồi? Ngay lúc sắp thể hiện mị lực, chinh phục cô nàng kia, kết quả lại chết. Lão Lưu trong lòng vô cùng phiền muộn. Đồng thời, không nghe thấy hội trưởng phân tích, hắn cũng nghi hoặc về tin tức đào thải nhận được, thế giới trò chơi đó, khoe khoang cũng phạm pháp sao? Còn Tô Lăng là ai? Anh vợ. Cũng chính lúc hắn đang phiền muộn, nghi hoặc, hắn hét lên một tiếng chết tiệt, lại dọa ba người hội trưởng giật mình. Lão Lưu, sao vậy? Hội trưởng hỏi. Lão Lưu nghe vậy, lập tức có chút ấp úng, không biết nói gì. Chẳng lẽ lại nói với ba người hội trưởng, phụ lòng hy sinh của các ngươi, con đường tán gái chưa thành công đã chết. Mặc dù trước đó ngoài miệng nói vì tán gái đâm huynh đệ mấy nhát là chuyện bình thường, nhưng có thể không cho huynh đệ biết thì đương nhiên là tốt nhất đừng để huynh đệ biết. Tuy nhiên, người càng sợ điều gì, điều đó càng xảy đến. Lại là một luồng sáng trắng lóe lên. Đồng đội cuối cùng của họ, Lưu Tinh, cũng vinh quang trở lại quảng trường trò chơi. Ba người hội trưởng thấy Lưu Tinh trở lại quảng trường trò chơi đều sững sờ. Họ bị gã nham hiểm kia dẫn dắt kích hoạt quy tắc thần bí của thành Hamburg, chết trở về. Chuyện này chỉ có thể trách họ quá kém, lão Lưu trước đó đã bị bắt, sau khi họ chết, nhanh chóng trở về cũng coi như hợp lý. Nhưng Lưu Tinh là chuyện gì xảy ra? Theo lý mà nói, Lưu Tinh mai phục ở tháp chuông xa, không có lý do gì nhanh chóng bị đào thải trở về như vậy. Lúc này, hội trưởng nhìn Lưu Tinh, nhíu mày hỏi, Lưu Tinh, ngươi không phải mai phục ở tháp chuông sao? Sao nhanh chóng bị đào thải trở về như vậy? Chẳng lẽ ngươi cũng bị dẫn dắt vi phạm quy tắc thần bí gì đó? Lưu Tinh nghe vậy, ngẩn ra, hiển nhiên cũng không biết quy tắc thần bí gì. Sau khi giật mình, hắn lắc đầu, nói, ta bị tên kia trực tiếp giết đến tháp chuông xử lý, tốc độ của tên kia thật kinh khủng. Nói đến cuối cùng, dường như nhớ lại tốc độ của Tô Lăng, trên mặt hắn không khỏi lộ ra chút sợ hãi. Tuy nhiên, hội trưởng nghe xong, lại chau mày, lớn tiếng nói, sao có thể, điều đó căn bản không hợp lý. Hắn lại không biết chúng ta có bao nhiêu đồng đội, cũng căn bản không biết ngươi sẽ mai phục ở tháp chuông, hắn làm sao có thể sau khi xử lý chúng ta, lập tức khóa chặt ngươi, rồi tiến lên giết ngươi. Người này gian lận, ta phải khiếu nại với chính phủ. Thấy hội trưởng kích động như vậy, Lưu Tinh thở dài nói, hội trưởng đừng vội, hắn không gian lận, hắn đã nói cho ta biết trước khi xông tới giết ta. Nói xong, hắn nhìn về phía lão Lưu bên cạnh, lại thở dài nói, là lão Lưu bán đứng chúng ta. Lão Lưu vì tán tỉnh em gái của hắn, trực tiếp bán đứng toàn bộ chúng ta. Không chỉ nói cho hắn biết số lượng đội viên của chúng ta, còn có vị trí cụ thể và thông tin thuộc tính, kỹ năng và các thẻ đạo cụ, thẻ vũ khí sở hữu. Sau khi biết ta giỏi bắn tỉa tầm xa khi còn trong quân đội, đồng thời chúng ta có một thẻ vũ khí súng ngắm. Hắn nói cho ta biết, điểm cao thích hợp nhất để ngắm bắn gần đó chính là tòa tháp chuông kia, cho nên. Nói đến đây, hắn không nói tiếp nữa, chỉ nhìn lão Lưu chằm chằm. Chết tiệt, anh vợ ngươi không nói đạo nghĩa. Lão Lưu căn bản không ngờ, Tô Lăng lại bán đứng hắn triệt để như vậy. Trong lúc vội vàng không kịp chuẩn bị, hắn căn bản không chống đỡ được tình huống này. Nhất là khi hội trưởng, Vương Hầu, Tập Phong, Lưu Tinh bốn người đều nhìn hắn với ánh mắt lạnh lùng, hắn hiểu rằng nhất định phải làm gì đó để xoa dịu nỗi buồn của các huynh đệ. Chỉ thấy hắn bịch một tiếng, quỳ xuống đất, giơ hai tay lên hét lớn, "Cha ơi, con sai rồi, em gái ấy 17-18 tuổi, lại còn là hoa khôi, trách được ta sao?" Nghe lão Lưu nói, bốn người hội trưởng lập tức lộ vẻ chần chừ. Nếu là tình huống này, cũng là có thể hiểu được, chỉ là ta mời rửa chân, tùy ý chọn. Lão Lưu thấy bốn người lộ vẻ chần chừ, lại mở miệng. Lời này vừa ra, bốn người hội trưởng nghe xong, sắc mặt lúc này mới dịu lại. Được rồi, chuyện này quả thực có thể hiểu được, hơn nữa ngươi đã nói như vậy. Đồ chó chết không có nhân tính. Bữa tối cũng tính ngươi. Ta muốn gọi hai em, cút, không đề cập đến chuyện của lão Lưu và những người khác bên ngoài trò chơi. Trong trò chơi, người chơi hội trưởng bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Người chơi Tập Phong bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Người chơi Vương Hầu bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Người chơi lão Lưu bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Người chơi Lưu Tinh bị người chơi Tô Lăng loại khỏi cuộc chơi. Đội ngũ do người chơi hội trưởng làm đội trưởng, bị đội ngũ do người chơi Tô Lăng làm đội trưởng loại khỏi cuộc chơi. Khi 5 tin tức đào thải liên tiếp của hội trưởng, lão Lưu và những người khác xuất hiện trong mắt tất cả người chơi trong vòng 10 phút ngắn ngủi. ID của Tô Lăng trong nháy mắt được tất cả người chơi còn lại chú ý. Cũng bởi vậy, tất cả người chơi còn lại vào thời khắc này đều có liên quan với Tô Lăng. Một lượng lớn thông tin về cuộc đời của người chơi trong nháy mắt được năng lực bản thân toàn chi phản hồi về đầu Tô Lăng. Trong một thành phố, một đội ngũ nào đó đang thăm dò con đường tăng thuộc tính sau khi nhận được tin tức đào thải. Hít, gã Tô Lăng này có chút trâu bò, chưa đến 10 phút đã liên tiếp loại 5 người. Tốc độ này so với thời cảnh kia cũng không kém bao nhiêu nhỉ. Đội ngũ này có 5 người, từ việc điểm đánh giá trò chơi bình quân của người chơi trò chơi này là cấp C mà xem, đội chúng ta tổng cộng 3 người, đều là cấp C, thời gian vào trò chơi là ban đầu, không có bất kỳ trì hoãn nào, hơn nữa vào thành phố ngoài cùng của thế giới kỳ ảo này. Nói cách khác, đội ngũ 3 người toàn viên cấp C như chúng ta là đội ngũ tiêu chuẩn của trò chơi này. Mà Tô Lăng loại bỏ đội ngũ có 5 người này, e rằng chỉ có 1-2 người cấp C, còn lại đều là cấp D.
Loại bỏ đội ngũ như vậy hình như cũng không có gì lạ. Đội chúng ta cũng có năng lực loại bỏ đội ngũ như vậy. Ngươi nói không sai, đội chúng ta 3 người đều là cấp C, cũng có năng lực loại bỏ đội ngũ 5 người như vậy. Nhưng Tô Lăng châu bò ở chỗ, hắn loại bỏ đội ngũ như vậy trong vòng 10 phút. Bất kể hắn dùng sức mạnh hay mượn thế lực của thổ dân bản địa, điều này đều có thể chứng minh thủ đoạn của người này phi phàm, không phải sao? Hình như cũng đúng, xem ra quả thực có chút châu bò. Đúng vậy, chúng ta phải cẩn thận một chút, trò chơi này gặp phải 2 người chơi cao thủ, phải sinh tồn trong khe hẹp. Ngoài một vùng hoang dã, một đội ngũ nào đó đã dành 4 ngày, cuối cùng đã thống trị tất cả các nhóm cường đạo ở vùng hoang dã này, sau khi nhận được tin tức đào thải. Chết tiệt, phía trước mới có một thời cảnh, bây giờ sao lại có thêm một Tô Lăng? Những người này làm thế nào mà tìm thấy đội ngũ người chơi khác trong thời gian ngắn như vậy? Tại sao ta ở vùng hoang dã này lâu như vậy, đều là một đám cường đạo thổ dân? Đây còn chưa phải là tuyệt nhất là 2 người này không chỉ có thể nhanh chóng tìm thấy đội ngũ người chơi khác, mà còn có thể loại bỏ họ trong thời gian ngắn. Thời cảnh loại bỏ 4 đội, một đội 2 người, 3 đội 3 người, tổng cộng 11 người chơi, đã có 11 phần thưởng nhiệm vụ phụ. Tô Lăng tuy không khoa trương như thời cảnh, nhưng cũng có 5 phần thưởng nhiệm vụ phụ, thật khiến người ta ghen tị đến phát điên. Đúng vậy, đâu giống hai chúng ta, vào trò chơi liền bị bắt đến khu vực hoang dã này, lại không có la bàn. Chết tiệt, ngươi còn là kẻ mù đường, không tìm thấy thành phố ở hướng nào, còn dẫn ta đi càng ngày càng lệch. Ồ. Ngươi nói hay lắm, ta chỉ là không có cảm giác phương hướng mà thôi. Chết tiệt, ngươi trực tiếp không có thưởng thức. Hỏi ngươi hướng mặt trời là hướng nào, ta đã nghĩ ngươi sẽ nói đông, cũng nghĩ ngươi sẽ nói tây, kết quả chết tiệt ngươi lại nói nam. Ta thật cảm ơn ngươi. Ai ia, khó nói mà, đây cũng không phải thế giới hiện thực, vạn nhất lại khác với hiện thực, mặt trời mọc từ phía nam thì sao? Được rồi, đừng cãi nhau nữa, mau hỏi những cường đạo thổ dân này làm sao đi đến thành phố. Nơi khỉ ho có gáy này, nhà vệ sinh cũng không có, thỉnh thoảng lại dẫm phải phân, ta chịu đủ rồi. Trong một cỗ xe ngựa quý tộc đang chạy trên đường, 2 bóng người ngồi đối diện nhau. Bỗng nhiên, 2 người cùng giật mình, sau một khắc, một trong số đó sợ hãi thán phục. Thật lợi hại, vậy mà có thể loại bỏ nhiều người như vậy trong thời gian ngắn. Trước đó thời cảnh kia nhiều nhất cũng chỉ loại bỏ 3 người trong thời gian ngắn, Tô Lăng này còn mạnh hơn. Hỏa ca, bây giờ xuất hiện 2 người chơi cao thủ hàng đầu, chúng ta còn tìm người liên minh không? Đến lúc đó liên minh trước đối phó với ai? Tuy nhiên, đối với lời nói của người này, một người khác lại phảng phất như không nghe thấy, chỉ cau mày, lẩm bẩm, Tô Lăng, không ngờ lại gặp. Hỏa ca, anh biết Tô Lăng này sao? Thấy đội trưởng của mình như vậy, người kia tò mò hỏi. Người chơi được gọi là Hỏa ca nhíu mày gật đầu. Vậy thì tốt quá, chúng ta đi tìm hắn bám đùi đi. Người kia lập tức vỗ tay cao hứng nói. Tuy nhiên, người chơi được gọi là Hỏa ca chỉ liếc mắt nhìn, trợn mắt nói, ta trước đó vốn là cấp B, cũng là bởi vì hắn, ta bị loại đầu tiên trong trò chơi gặp hắn, được điểm đánh giá F, trực tiếp kéo điểm đánh giá tổng hợp của ta xuống cấp C, mất 20 ngày mới kéo điểm đánh giá tổng hợp lên cấp B lại, không ngờ lần này lại gặp hắn, ngươi bây giờ bảo ta tìm hắn bám đùi. Hắn đương nhiên sẽ không nói, hắn kỳ thật đã thử bám đấy, chỉ là người ta không đồng ý lời mời kết bạn. Vậy không bám. Người kia cười gượng, sau đó lại khổ sở nói, tuy nhiên, chúng ta phải làm sao bây giờ? Gặp phải 2 người chơi cao thủ hàng đầu như vậy, hình như cho dù tìm đội ngũ liên minh, cũng không có phần thắng hoàn thành nhiệm vụ. Không sao, kỳ thật như vậy càng tốt, có 2 người họ kiềm chế lẫn nhau, áp chế những người chơi khác, đối với chúng ta càng có lợi. Người chơi được gọi là Hỏa ca, nheo mắt nói, chúng ta có thể lợi dụng áp lực mà họ gây ra cho những người chơi khác, liên hợp tất cả các đội ngũ người chơi, lớn mạnh đến mức 2 người họ đều không dám coi thường, để trò chơi này hình thành thế chân vạc. Người chơi kia nghe vậy, lập tức hai mắt sáng lên, giơ ngón tay cái lên khen, Hỏa ca cao kiến. Ở những nơi khác nhau mà những người chơi này ở, sau khi nhận được tin tức về việc Tô Lăng đào thải, nhao nhao xuất hiện những phản ứng khác nhau nhưng lại tương tự. Phần lớn tiến độ trò chơi của người chơi kỳ thật không khác biệt nhiều so với hội trưởng, lão Lưu và những người chơi khác, cũng đều vừa mới thăm dò rõ ràng hoàn cảnh của bản thân, môi trường xung quanh, sau đó bắt đầu tìm kiếm con đường tăng thuộc tính của bản thân. Họ không thể nào hiểu được rốt cuộc là trình độ trò chơi như thế nào mới có thể tìm thấy đội ngũ người chơi khác trong vài ngày ngắn ngủi và loại bỏ họ. Vì vậy, Tô Lăng cố tình để lộ thông tin đào thải, theo những người chơi khác nghĩ, hẳn là trong trò chơi lại xuất hiện một cao thủ đáng gờm. Đối mặt với tình huống này, phần lớn người chơi đều sục sôi ý chí, sau đó lựa chọn thay đổi trọng tâm của trò chơi, từ hoàn thành nhiệm vụ chuyển sang tập trung nâng cao thuộc tính cá nhân. Ngoại trừ một nhóm. Tại một tòa thành nào đó, trong thư viện thuộc thánh bảo của Thánh đình kỵ sĩ, một người đàn ông cao lớn, tóc vàng, mắt xanh, toát lên vẻ thánh thiện đang ngồi trước một dãy kệ sách, chăm chú nghiên cứu cuốn Thánh quang ký lục để tìm hiểu lịch sử phát triển của Thánh đình. Bên cạnh gã, một người đàn ông lực lưỡng, tóc nâu cũng đang lật dở sách vở, cố gắng tìm kiếm thông tin gì đó. Bỗng nhiên, cả hai người cùng khẽ giật mình. Nhưng ngay sau đó, người đàn ông tóc vàng mắt xanh với khí tức thánh khiết kia liền khôi phục vẻ bình thản, tiếp tục xem cuốn Thánh quang ký lục trên bàn, không hề có biểu hiện gì khác lạ. Còn người đàn ông lực lưỡng tóc nâu thì không thể ngồi yên,
bắt đầu len lén nhìn về phía người đàn ông tóc vàng, vẻ mặt muốn nói lại thôi. Ngươi muốn nói gì thì cứ nói. Người đàn ông tóc vàng vẫn nhìn vào cuốn thánh quang ký lục trên bàn, nhưng dường như có thể cảm nhận được ánh mắt trộm nhìn của người đàn ông tóc nâu, bình thản nói. Người đàn ông tóc nâu nghe vậy, lúc này mới yên tâm, vẻ mặt nịnh nọt hỏi, đại thần, ngài thấy thế nào về năm thông tin đào thải vừa được cập nhật? Tô Lăng này hình như cũng là một cao thủ như ngài, chúng ta có nên lợi dụng quyền lực của Thánh đình kỵ sĩ, phát lệnh truy nã hắn không? Hai người này không phải là người bản địa của thế giới này, mà là người chơi. Người đàn ông tóc vàng mắt xanh, khí tức thánh khiết kia, chính là Thời Cảnh, cao thủ đã khiến rất nhiều đội chơi trong trò chơi này phải e sợ mà chuyển trọng tâm từ nhiệm vụ sang nâng cao thuộc tính bản thân. Còn người kia là đồng đội mà Thời Cảnh ngẫu nhiên tổ đội để giảm độ khó của trò chơi. Trò chơi siêu duy sát này đã mở thử nghiệm được một thời gian, trên thế giới không chỉ có Tô Lăng là người thông minh. Sau 3 lần chơi, Tô Lăng đã đoán được cơ chế điểm ẩn, Thời Cảnh sau nhiều lần chơi cũng vậy. Mỗi khi độ khó của trò chơi tăng lên rõ rệt, Thời Cảnh và những cao thủ khác sẽ ngẫu nhiên tìm một số người chơi có đánh giá thấp, cùng nhau tổ đội để giảm độ khó. Tất nhiên, vì trong diễn đàn siêu duy sát chưa xuất hiện người chơi cấp S, mọi người đều đang cố gắng đạt cấp S, nên các cao thủ không tiết lộ cơ chế điểm ẩn, việc tổ đội với người chơi cấp thấp cũng được gắn mác kèm người mới. Hành vi này còn nhận được rất nhiều sự cảm kích từ người mới. Mà người đàn ông lực lưỡng tóc nâu kia chính là người may mắn được kèm lần này. Từ khi tổ đội, hắn luôn cung kính với Thời Cảnh, sau khi vào trò chơi, chứng kiến những thao tác của Thời Cảnh, chỉ trong 2 ngày ngắn ngủi đã diệt 2 đội, hắn càng kinh ngạc hơn. Từ đó, hắn học được rất nhiều, ví dụ như trước khi vào trò chơi, tìm hiểu về thế giới bản địa thông qua sách lịch sử và các nguồn thông tin khác. Sau đó, mượn thế lực bản địa, tìm kiếm những người có hành động đáng ngờ ở các thành phố lân cận. Tuy nhiên, có những điều mà người đàn ông lực lưỡng tóc nâu không thể học được, ví dụ như cách Thời Cảnh phân tích ra quy tắc thần bí của thế giới kỳ ảo này từ sách lịch sử và các văn bản khác, hay việc đối phương dùng dịch dung thuật để thay thế đội trưởng Thánh đình kỵ sĩ của thành phố, rồi dùng thân phận này để tuyên bố tìm kiếm những người chơi có hành động đáng ngờ ở các thành phố xung quanh. Đó là những điều hắn không thể học, không học được và cũng không nghĩ ra. Sau khi nhận ra sự khác biệt về tư duy giữa bản thân và cao thủ, người đàn ông lực lưỡng tóc nâu càng thêm bội phục và cung kính với Thời Cảnh. Thời Cảnh không biết, cũng không quan tâm đến suy nghĩ của người đàn ông lực lưỡng tóc nâu, thậm chí còn không buồn nhớ ID của đối phương, chỉ gọi hắn là ngươi. Tuy nhiên, sau khi nghe người đàn ông lực lưỡng tóc nâu nói, gã vẫn bình thản trả lời, quyền lực của Thánh đình kỵ sĩ chỉ có thể lan rộng đến các thành phố lân cận, vì nếu có cường đạo xâm nhập mà không ngăn cản được, các thành phố này sẽ hỗ trợ lẫn nhau. Còn với các thành phố không có hiệp ước hỗ trợ, quyền lực sẽ giảm, chỉ có thể mời giúp đỡ, nhưng phải trả giá đắt, hơn nữa chưa chắc người ta đã giúp, huống chi. Nói đến đây, gã ngẩng đầu nhìn người đàn ông lực lưỡng tóc nâu, hỏi, ngươi có biết Tô Lăng này ở thành phố nào không? Cuốn thánh quang ký lục này có ghi, lấy Thánh đình thần điện làm trung tâm, lan ra 4 phía, theo hình vành đai, có hơn 300 tòa thành. Mà hơn 300 tòa thành này đều có thánh bảo riêng, ngươi có thể ảnh hưởng đến bao nhiêu tòa? Thời Cảnh hỏi ngược lại, khiến người đàn ông lực lưỡng tóc nâu cứng họng. Cuối cùng, hắn chỉ có thể ngượng ngùng cười nói, ta chỉ là đề nghị thôi. Ta biết, đề nghị không tồi, lần sau đừng đề nghị nữa. Thời Cảnh bình thản nói, đi, tiếp tục tìm cách sử dụng thánh vật đi, ta đã lợi dụng quyền lực của đội trưởng Thánh đình kỵ sĩ để điều tra. Thánh đình kỵ sĩ của thế giới này có được thể phách mạnh mẽ vượt trội hơn người thường là nhờ những thánh vật này. Nếu tìm được cách sử dụng, ta có thể cướp thánh vật mà các đội chơi khác đang hộ tống để giúp ngươi nâng cao thuộc tính cơ thể. Thật sao? Người đàn ông lực lưỡng tóc nâu nghe vậy, vui mừng nói, cảm ơn đại thần. Ta nhất định sẽ dốc toàn lực tìm ra cách sử dụng thánh vật. Nói xong, hắn như phát điên, bắt đầu nhanh chóng tìm kiếm trong những cuốn sách trước mặt. Thời Cảnh thấy vậy, cũng không nói thêm gì, tiếp tục chuyên tâm đọc cuốn thánh quang ký lục. Người chơi có tên thật là Lý Lôi Phi, ID trò chơi là A Phi đã chú ý đến ID của bạn. Giữa hai người đã phát sinh liên kết, thông tin cá nhân của Lý Lôi Phi tự động được sao chép, cập nhật hoàn tất. Lý Lôi Phi, nam, da vàng, 29 tuổi, người Hoa Trung khu 2, nghề nghiệp công nhân sửa chữa trang phục, đã kết hôn. Người chơi có tên thật là Viên Trương Kiệt, ID trò chơi là Kiệt Thiếu đã chú ý đến ID của bạn. Giữa hai người đã phát sinh liên kết, thông tin cá nhân của Viên Trương Kiệt tự động được sao chép, cập nhật hoàn tất. Viên Trương Kiệt, nam, da vàng, 30 tuổi, người Tây Nam khu 3, nghề nghiệp thợ sửa xe, đã kết hôn. Hàng loạt thông tin về người chơi xuất hiện trong đầu Tô Lăng. Tô Lăng vừa lướt qua những thông tin này, vừa đi xuống từ tháp chuông, hướng về khách sạn môn. Một lát sau, cuối cùng, hắn đã thấy được thông tin người chơi mà hắn muốn xem. Người chơi có tên thật là Thời Cảnh, ID trò chơi là Thời Cảnh đã chú ý đến ID của bạn. Giữa hai người đã phát sinh liên kết, thông tin cá nhân của Thời Cảnh tự động được sao chép, cập nhật hoàn tất. Thời Cảnh, nam, da vàng, 28 tuổi, người Hoa Bắc khu 1, nghề nghiệp đặc công, chưa kết hôn, là thành viên của tổ nghiên cứu tiến hóa sinh mệnh thuộc tiểu tổ thăm dò siêu duy sát được Viêm Quốc đặc phái. Nhiệm vụ là thăm dò các bí mật liên quan đến chiều không gian và tiến hóa sinh mệnh trong siêu duy sát. Vốn chỉ muốn xem thông tin trong game của Thời Cảnh, khi thấy thông tin liên quan đến đời thực của đối phương, Tô Lăng không khỏi sững người. Đặc công, thành viên tiểu tổ nghiên cứu được đặc phái để thăm dò bí mật của siêu duy sát.
Nói cách khác, quốc gia biết trò chơi siêu duy sát này ẩn chứa bí mật liên quan đến những phương diện này. Quả nhiên là vậy. Suy đoán này vừa xuất hiện, Tô Lăng vừa thấy bất ngờ, lại vừa cảm thấy hợp lý. Nghĩ lại, trò chơi này muốn vận hành, chắc chắn cần được quốc gia xét duyệt. Tuy nhiên, như vậy lại nảy sinh một vấn đề khiến Tô Lăng vô cùng nghi hoặc. Đó là, lẽ nào quốc gia cũng không thể trực tiếp biết được toàn bộ bí mật liên quan đến trò chơi siêu duy sát này? Cho phép vận hành nhưng lại không thể khống chế, ý nghĩa phía sau điều này thật đáng suy ngẫm. Trước đó, khi Tô Lăng tìm hiểu về mũ trò chơi, hắn vô tình tiếp xúc được bí mật của Liên minh loài người, trong đầu hắn, bản thân Toàn Chi đã phản hồi, nhân loại của thế giới này đã thành lập liên minh, đồng thời sở hữu kỹ thuật thăm dò vũ trụ, chỉ là không rõ vì nguyên nhân gì, lại che giấu đại chúng. Mà bây giờ, thời cảnh này lại là đặc công được Viêm quốc đặc phái đến để thăm dò siêu duy sát, điều này chứng minh trò chơi siêu duy sát này ngay cả quốc gia cũng không thể khống chế. Hiện tượng này có hai khả năng, thứ nhất là trò chơi siêu duy sát này không thuộc về bất kỳ quốc gia riêng lẻ nào, mà thuộc về toàn bộ liên minh loài người. Các quốc gia cạnh tranh và kiềm chế lẫn nhau, khiến cho dù là đại quốc cũng không thể can thiệp vào trò chơi này. Khả năng thứ hai là trò chơi này được vận hành và quản lý bởi một thế lực nào đó vượt trên quốc gia, thậm chí là vượt trên cả liên minh loài người. Cho nên, dù là đại quốc như Viêm quốc, cũng không có quyền, hoặc nói cách khác là không có cách nào can thiệp. Nếu là trường hợp đầu tiên, đó là cuộc tranh đấu giữa các đại quốc, tuy có ảnh hưởng lớn, nhưng tạm thời không liên quan nhiều đến dân thường. Còn nếu là trường hợp thứ hai, Tô Lăng bỗng nhiên cảm thấy nguy hiểm. Bởi vì kết hợp với việc liên minh loài người che giấu kỹ thuật vũ trụ với đại chúng, cộng thêm việc siêu duy sát được vận hành một cách kín đáo, không được quảng bá rộng rãi trên toàn thế giới, khả năng thứ hai có vẻ cao hơn. Siêu duy sát ẩn chứa bí mật về chiều không gian và tiến hóa sinh mệnh, còn có những bí ẩn chưa biết mà bản thân Toàn Chi trong đầu Tô Lăng đã nhắc nhở. Một loại kỹ thuật có thể giúp nhân loại nhảy vọt toàn diện về cả khoa học kỹ thuật lẫn cấp độ sinh mệnh, không có lý do gì nhân loại của thế giới này lại che giấu một nửa. Những người sở hữu kỹ thuật này, hoặc là những người thuộc tầng lớp cao nhất đang kiểm soát phần lớn tài nguyên của xã hội loài người, trước đó đã dùng chuột bạch và các thí nghiệm khác, sau đó bí mật tiến hóa bản thân, không tiết lộ ra ngoài một chút nào. Hoặc là công khai toàn diện, tuyên truyền mạnh mẽ, để tất cả nhân loại tham gia, mở ra kỷ nguyên mới về tiến hóa sinh mệnh của toàn nhân loại, bước vào thời đại vũ trụ. Nhưng tình trạng nửa che nửa hở như hiện nay, vừa không tuyên truyền mạnh, lại vừa không nghiêm ngặt bảo mật, quả thực quá kỳ lạ. Do đó, Tô Lăng cảm thấy, người vận hành trò chơi siêu duy sát này giống như một thế lực vượt trên nền văn minh của thế giới này. Còn liên minh loài người của thế giới này thì giống như một kẻ trộm tình cờ kết nối được vào mạng, vừa không dám ầm ĩ sợ bị phát hiện, lại vừa nóng lòng muốn lấy đi những lợi ích tốt nhất. Thế nên, mới tạo ra tình trạng kỳ quái này. Tất nhiên, đây chỉ là những suy luận của Tô Lăng dựa trên những thông tin đã biết. Có đúng hay không, vẫn cần phải kiểm chứng. Tuy nhiên, có một điều chắc chắn là, thế lực có khả năng tồn tại vượt trên nền văn minh của thế giới này đã khiến cho cảm giác an toàn mà Tô Lăng vất vả lắm mới có được, một lần nữa dao động. Vẫn phải nhanh chóng mạnh lên mới được. Vì thông tin về thời cảnh mà cảm thấy cấp bách, Tô Lăng bước nhanh hơn rất nhiều. Rất nhanh, hắn đã quay lại khách sạn Môn. Lúc này, xung quanh khách sạn Môn đã tụ tập rất đông người dân bản địa của thế giới này. Bởi vì hội trưởng và hai người kia vi phạm cấm kỵ không được khoe khoang của thành Hamburg, con đường bên ngoài khách sạn Môn nhuốm đầy máu thịt, chính những vết máu này đã thu hút người dân xung quanh đến. Những tiếng xì xào bàn tán vang lên từ những người dân bản địa này. Lại có người vi phạm cấm kỵ sao? Ha ha, thật đáng đời, đây là hậu quả của việc không biết khiêm tốn. Sống đơn giản một chút không tốt sao? Cần gì phải thế? Nghe nói là mấy lính đánh thuê, bọn lính đánh thuê này thích nhất là khoe khoang về những trải nghiệm mạo hiểm của mình, vi phạm cấm kỵ cũng không có gì lạ. Mấy tên khốn kiếp này, chết thì xong chuyện, nhưng những người ở gần đây như chúng ta mới thảm, phải trả phí dọn dẹp những vết máu này, thật là khóc không ra nước mắt. Ngươi còn may, lão Môn mới thảm, những vết máu này bắn vào nhà trọ của hắn nhiều nhất không nói. Trong khách sạn của hắn cũng có một người vi phạm cấm kỵ, nổ tung cả hành lang, bây giờ đang hùng hổ tẩy rửa đấy. Đúng vậy, so với lão Môn, ta không là gì cả. Cảm ơn ngươi đã an ủi, bạn của ta cảm thấy thoải mái hơn rồi. Tô Lăng xuyên qua đám đông, vừa nghe những tiếng xì xào bàn tán của những người dân xung quanh, vừa né tránh những vết máu trên mặt đất, đi vào trong khách sạn Môn. Trong khách sạn Môn, quả nhiên ông chủ lớn tuổi, râu tóc bạc phơ đang tức giận chỉ huy nhân viên dọn dẹp sàn nhà, khi thấy Tô Lăng đi vào, lập tức hùng hổ đi về phía Tô Lăng. Vị khách này, mặc dù ta biết bây giờ nói những điều này không đúng lúc, nhưng ta vẫn phải nói, nghe nói những người trên mặt đất là bạn của ngài. Nhân viên của ta từng thấy ngài khiêng đối phương vào trong quán, còn nói đối phương là bạn của ngài, uống say. Ta tuy rất đau buồn vì bạn của ngài vi phạm cấm kỵ mà gặp phải kết cục bi thảm, nhưng công bằng mà nói, chỗ này. Tô Lăng không đợi hắn nói xong, liền tiện tay ném một túi nhỏ cho ông chủ. Ông chủ vội vàng đỡ lấy, sau khi mở ra xem, trong nháy mắt mặt mày rạng rỡ, tiếp tục nói, chỗ này vừa lau xong, hơi trơn, khách nhân ngài cẩn thận một chút. Dứt lời, còn làm động tác dùng một chân lau sàn nhà trước mặt Tô Lăng, như thể đang lau khô sàn nhà. Tô Lăng chỉ khẽ gật đầu, sau đó bước tới cửa phòng của Trần Toa Toa. Cốc cốc cốc. Gõ cửa phòng,
Tô Lăng nói, Toa Toa, là anh, mở cửa. Sau khi dẫn dụ người chơi lão Lưu khoe khoang vi phạm quy tắc thần bí của thành Hamburg, Tô Lăng thông qua bản thân toàn chi đã quan sát toàn bộ hành vi của đối phương. Thông qua quá trình khoe khoang của lão Lưu, Tô Lăng cũng đã kiểm chứng được một phỏng đoán. Đó là, quy tắc thần bí cấm khoe khoang của thành Hamburg, cần phải có người phản hồi thì mới có hiệu lực. Lão Lưu đã phát động quy tắc thần bí và nổ tung khi mặc trang phục tác chiến, sau đó khoe khoang trước mặt Trần Toa Toa, chứ không phải nổ tung ngay sau khi mặc trang phục tác chiến. Trước đó Tô Lăng vẫn muốn thăm dò quy tắc thần bí của thế giới này, nhưng không có đối tượng thí nghiệm thích hợp, mà hắn lại không thể dùng Trần Toa Toa làm đối tượng thí nghiệm, thế nên chỉ có thể dùng người chơi khác. Mà vị lão Lưu kia cũng không phụ sự kỳ vọng của hắn, đã giúp hắn kiểm tra được điều kiện có hiệu lực cụ thể. Tuy nhiên, đây chỉ là quy tắc thần bí của thành Hamburg cần có phản hồi từ người khác, không biết các thành phố khác có giống như vậy không. Chỉ có một mẫu vật thì không đủ để làm cơ sở dữ liệu. Cạch, tiếng khóa trong được mở ra. Cửa phòng của Trần Toa Toa từ từ mở ra. Tô Lăng nhìn qua khe cửa, thấy Trần Toa Toa sau khi mở khóa trong đã quay trở lại giường. Lúc này Trần Toa Toa, tóc ướt sũng, quần áo cũng đã thay một bộ khác, rõ ràng là vừa tắm xong. Vì lão Lưu khoe khoang, Trần Toa Toa cũng trở thành người bị hại. Lúc lão Lưu nổ tung, một phần máu thịt đã bắn vào người Trần Toa Toa, khiến cô bé sợ hãi kêu la. Cũng chính vì điều này, mới nhanh chóng thu hút những người xung quanh khách sạn Môn, cả ông chủ, đến xem tình hình bên ngoài và trong khách sạn. Nói đến đây, mặc dù hắn không dùng Trần Toa Toa làm đối tượng thí nghiệm, nhưng cuối cùng cô bé vẫn trở thành một phần của thí nghiệm. Trần Toa Toa đã giúp hắn, mặc dù hắn không có cảm xúc, trong lòng không cảm thấy gì, nhưng tam quan được hình thành từ kiếp trước nói với hắn rằng, như vậy là không tốt, cần phải bồi thường cho cô bé. Toa Toa, em có nguyện vọng gì không? Vào cửa, Tô Lăng trực tiếp hỏi. Vốn đang sợ hãi, trên mặt vẫn còn chút hoảng hốt, Trần Toa Toa nghe vậy liền sững người. Sau đó, cô quay đầu, nghi hoặc nhìn Tô Lăng, hỏi, anh hỏi cái này làm gì? Cô chỉ là người tương đối đơn thuần, nhưng không phải là ngốc. Biết thế giới kỳ ảo này có quy tắc thần bí, từng chứng kiến ở tòa thành Onnas không được nói dối, có cô gái vì nói dối mà nổ tung máu thịt be bét. Sau đó lão Lưu lại nổ tung trước mặt cô lập tức hiểu rõ là lão Lưu đã vi phạm quy tắc thần bí của tòa thành này. Cùng lúc đó, là người chơi, cô cũng nhận được thông tin Tô Lăng đã đào thải lão Lưu, do đó, khi tắm lại, cô đã suy nghĩ thông suốt mọi chuyện. Là Tô Lăng đã dẫn dụ lão Lưu vi phạm quy tắc thần bí của tòa thành này, cuối cùng nổ tung trước mặt cô. Cô vừa kính nể và sùng bái Tô Lăng vì có thể phân tích và suy luận ra quy tắc thần bí của tòa thành này trong thời gian ngắn như vậy, vừa ấm ức vì Tô Lăng giấu giếm cô, không nói gì với cô. Do đó, cô định giận dỗi, không thèm để ý đến Tô Lăng. Nhưng ai ngờ, câu đầu tiên Tô Lăng nói khi vào cửa đã khiến cô không nhịn được mà phá lên cười. Người này, hỏi mình có nguyện vọng gì là có ý gì? Chẳng lẽ lại muốn thỏa mãn nguyện vọng của mình? Nghĩ đến việc Tô Lăng giấu giếm cô, không nói gì với cô khẽ đảo mắt, định trêu chọc Tô Lăng một chút. Trước đó em đã giúp anh, cho nên muốn xem có thể thỏa mãn nguyện vọng gì của em không? Tô Lăng nói thẳng. Trần Toa Toa nghe xong, nhướng mày, thật hay giả? Thật, Tô Lăng trả lời. Nghe vậy, Trần Toa Toa trong lòng cười thầm, ngoài mặt thì tiếp tục nghi hoặc hỏi, nguyện vọng gì cũng được sao? Trong phạm vi năng lực của anh, nhất định sẽ cố gắng giúp em thực hiện. Tô Lăng lại trả lời. Nghe vậy, Trần Toa Toa cuối cùng không nhịn được cười nói, thịt thương cũng có thể lấy. Nghe vậy, Tô Lăng lập tức nhíu mày. Trần Toa Toa thấy vậy, liền muốn cười lớn. Nhưng giây tiếp theo, Trần Toa Toa vội xoay người, che mắt hét lớn, anh cởi quần làm gì? Đây không phải là nguyện vọng của em sao? Tô Lăng ngạc nhiên hỏi lại. Em nói đùa. Trần Toa Toa đỏ mặt nói. Cô bé mới 17-18 tuổi, nói miệng thì được, chứ đến thật thì sợ. Chỉ thấy mặt cô đỏ ửng đến tận mang tai, tim đập thình thịch. Được rồi, Tô Lăng nghe xong, kéo quần lên. Được rồi sao? Trần Toa Toa hỏi. Tô Lăng trả lời. Nghe được câu trả lời này, Trần Toa Toa mới dám quay người lại. Khi thấy Tô Lăng đã mặc quần áo chỉnh tề, trên mặt Trần Toa Toa thoáng hiện lên vẻ tiếc nuối. Tuy nhiên, để nhanh chóng xoa dịu tình huống xấu hổ hiện tại, cô đảo mắt xung quanh, định tìm đại một chủ đề nào đó để nói. Bỗng nhiên, ánh mắt cô dừng lại ở vật dài mảnh được bọc trong vải mà Tô Lăng vẫn cầm trên tay từ khi vào cửa. Thế là, cô hiếu kỳ hỏi, trên tay anh là cái gì? Tô Lăng nhìn vật trong tay, sau đó trả lời, súng. Trần Toa Toa nghe vậy, mặt lại đỏ bừng, không nhịn được phì một tiếng. Lúc này, Tô Lăng mở lớp vải bọc vật trong tay ra, lộ ra một khẩu súng ngắm, đây là thứ mà tay súng bắn tỉa của đội kia để lại sau khi chết, giữ lại hẳn là có ích. Nói xong, Tô Lăng nhìn Trần Toa Toa vừa phì một tiếng, nghi hoặc hỏi, sao vậy? Biết là mình hiểu lầm, Trần Toa Toa vội vàng cười ngượng ngùng nói, không có gì, sao lại có súng ngắm? Bọn họ đều là người chơi cấp C, có được một thẻ vũ khí súng ngắm là chuyện bình thường. Tô Lăng nói, đáng tiếc là ba người kia mặc dù có hiển thị thẻ đạo cụ và thẻ vũ khí, nhưng không đổi thành vật thật, nếu không thì không chỉ có một khẩu súng ngắm này. Thẻ vũ khí của siêu duy sát, chỉ cần không đổi ra, thì có thể được lưu trữ trong cột đạo cụ cá nhân.
Hội trưởng và hai người kia chỉ biểu hiện ra thuộc tính của các loại thẻ đạo cụ và thẻ vũ khí, chứ không thực sự đổi ra. Ra là vậy. Trần Toa Toa vội vàng phụ họa, muốn nhanh chóng bỏ qua chuyện xấu hổ vừa rồi, cô tiếp tục hỏi, vậy chúng ta tiếp theo làm gì? Nghe cô nói, Tô Lăng nheo mắt, trả lời, tiếp theo chỉ cần chờ thôi. Chờ? Trần Toa Toa ngẩn người, không hiểu. Tô Lăng cũng không giải thích, dù sao loại chuyện này cũng khó giải thích. Không thể nói thẳng là hắn đang chờ Thánh đình kỵ sĩ của thành Hamburg đến, sau đó tạo liên kết với đối phương, xem trộm thông tin về cuộc đời của đối phương, xem có thể tìm ra cách sử dụng trái thánh vật không. Liên quan đến năng lực bản thân toàn chi, hắn không thể tiết lộ. Thế nên, hắn nói sang chuyện khác, em hãy mang khẩu súng ngắm này theo. Vì sao? Trần Toa Toa nghe vậy, càng thêm khó hiểu, em không biết dùng. Tô Lăng lại nói, em mang khẩu súng ngắm này theo, sau này nếu gặp người chơi khác, bọn họ sẽ cho rằng em giỏi bắn tỉa, sẽ tạo ra thông tin đánh lừa, khiến em không có vẻ vô dụng. Anh nói chuyện thật làm tổn thương người khác. Xin lỗi, anh nói chuyện thẳng thắn như vậy đấy. Nói chuyện phiếm với Trần Toa Toa một hồi, trấn an tâm trạng của cô bé, Tô Lăng để lại khẩu súng ngắm trong phòng cô, sau đó trở về phòng mình. Trở về phòng, Tô Lăng ngồi trên giường, đưa tay lấy ra từ trong túi áo một vật hình cầu cũng được bọc trong một lớp vải. Từ từ mở lớp vải ra, một quả trái cây màu xanh lam xuất hiện trước mắt Tô Lăng. Quả nhanh nhẹn, sau khi dùng theo phương thức đặc biệt, có thể tăng một điểm nhanh nhẹn cho người dùng. Trong tay hắn, không chỉ có khẩu súng bắn tỉa của đối phương, mà còn có thánh vật mà đối phương hộ tống. Khác với quả trí tuệ màu bạc của Tô Lăng, thánh vật mà hội trưởng và những người khác hộ tống là một quả có thể tăng thuộc tính nhanh nhẹn. Tuy nhiên, cả hai đều có một điểm chung, đó là đều cần phải sử dụng theo phương thức đặc biệt mới có thể phát huy tác dụng. Tô Lăng hiện tại đã nắm giữ thông tin và động thái của tất cả các đội chơi khác, tiếp theo hắn muốn làm là tăng tối đa các thuộc tính của bản thân trong thế giới này. Mà những quả thánh vật này chính là con đường để tăng cường. Thế giới kỳ ảo này, nghề nghiệp duy nhất sở hữu sức mạnh siêu phàm chính là Thánh đình kỵ sĩ. Do đó, so với việc thời cảnh không ngừng mò kim đáy bể trong thư viện của Thánh Bảo, chi bằng trực tiếp tạo liên kết với Thánh đình kỵ sĩ, xem trộm thông tin về cuộc đời của đối phương. Đây chính là điều Tô Lăng đã dự tính trước. Chẳng bao lâu sau, trong lúc hắn đang chờ đợi, sự việc ở khách sạn môn cuối cùng cũng đến tai Thánh Bảo của thành Hamburg. Khoảng hơn 1 giờ sau khi sự việc xảy ra, Thánh đình kỵ sĩ từ Thánh Bảo của thành Hamburg cuối cùng cũng tới nơi. Có ai có thể cho ta biết chuyện gì đã xảy ra ở đây không? Vừa đến nơi, Thánh đình kỵ sĩ của thành Hamburg liền hỏi thăm những người dân xung quanh, giọng điệu và thái độ vô cùng khách khí. Đây là một tòa thành khiêm tốn, ngay cả Thánh đình kỵ sĩ cũng phải tuân theo quy tắc này. Giống như những người dân xung quanh, các Thánh đình kỵ sĩ của thành Hamburg cũng mặc quần áo màu sắc giản dị, ngoại trừ hình thể cao lớn và cường tráng hơn, dường như không có gì khác biệt nhiều so với những người dân xung quanh. Có 2 Thánh đình kỵ sĩ tới, một người tên là Xin, người còn lại tên là Các. Cả hai đều là những người bạn cũ của người dân thành Hamburg. Xin có mái tóc xù, ngắn, để lộ trán, tướng mạo rất chính trực, cộng thêm khí tức thánh khiết đặc trưng của Thánh đình kỵ sĩ, tạo cho người ta cảm giác rất an toàn. Còn Các thì có mái tóc vàng, chảy ngôi giữa, hai bên vừa vặn rủ xuống đến mắt, cộng thêm ngũ quan tuấn tú, rất được phái nữ ở thành Hamburg yêu thích. Sau khi hai người đến, Xin là người mở lời hỏi thăm. Vì không thể nói khoác, nên không ai tranh nhau lên tiếng, mọi người đều nhìn nhau, đợi một lát sau, mới có một người dân thực sự chứng kiến quá trình sự việc tiến lên, nói: "Kỵ sĩ đại nhân, ta vừa may chứng kiến quá trình sự việc, nhưng ta không chắc đó có phải là sự thật hay không. Ta chỉ có thể kể lại những gì ta thấy, sau đó xin nhờ sự thông thái của ngài phán đoán." "Tốt, cảm ơn ngài đã dũng cảm đứng ra, thành Hamburg cảm thấy tự hào vì có ngài." Xin trả lời với thái độ khiêm nhường. Sau đó, người kia liền kể lại những gì mình đã chứng kiến. Người này đã chứng kiến quá trình hội trưởng và vương hầu tới trước cửa sổ phòng Tô Lăng, sau đó đàm phán với Tô Lăng trong phòng, cuối cùng phát động cấm kỵ và nổ tung. Dưới quy tắc thần bí của thành Hamburg, người này không dám thêm mắm thêm muối hay đưa ra suy đoán phân tích, mà chỉ đơn giản kể lại quá trình sự việc. Xin và Các sau khi nghe xong, gật đầu suy tư, rồi đi tới trước cửa sổ phòng Tô Lăng, hỏi người kia, có phải cửa sổ phòng này không? Người kia gật đầu. Sau khi được xác nhận, Xin đưa tay gõ cửa sổ. Cốc cốc cốc. Rất nhanh, cửa sổ soạt một tiếng được kéo ra, một thanh niên da trắng với mái tóc xoăn nâu, làn da trắng nõn, ngũ quan lập thể xuất hiện trước mặt mọi người. "Xin chào, ta là Xin, Thánh đình kỵ sĩ của thành Hamburg, còn đây là Các." Xin ôn hòa giới thiệu bản thân. Thanh niên da trắng cũng khiêm tốn đáp lại, "Xin chào, ta là Chris." "Chris sao? Xin chào, chúng ta muốn hỏi ngài một số việc, nghe nói hôm nay có người nhìn thấy ngài nói chuyện với 3 người đã vi phạm cấm kỵ của thành Hamburg và gặp nạn, xin hỏi có chuyện này không?" Xin, một trong 2 Thánh đình kỵ sĩ, lại ôn hòa đặt câu hỏi. Nhưng Chris, người đã chờ đợi từ lâu, lại tạm thời không rảnh để ý đến đối phương, bởi vì ký chủ đã nói chuyện với Sin Miller, đôi bên đã phát sinh liên kết, thông tin cá nhân của Sin Miller tự động được sao chép, cập nhật hoàn tất. Sin Miller, nam, người da trắng, 36 tuổi, người thành Hamburg, nghề nghiệp Thánh đình kỵ sĩ bậc nhất, đã kết hôn.
Thông tin cá nhân của Thánh đình kỵ sĩ Xin trong nháy mắt bị năng lực bản thân toàn chi phản hồi, truyền vào trong đầu Tô Lăng, người đang nhập vai Creed. Trong khoảnh khắc, hắn thấy được toàn bộ quá trình cuộc đời của đối phương, từ khi sinh ra, lớn lên, cho đến khi trở thành Thánh đình kỵ sĩ. Muốn trở thành Thánh đình kỵ sĩ ở thế giới kỳ ảo này, trước hết phải bồi dưỡng phẩm chất ưu tú và kỹ năng cận chiến của kỵ sĩ từ nhỏ. Sau khi cả phẩm chất và kỹ năng cận chiến đều trải qua khảo hạch và đạt yêu cầu, sẽ được tập thể đưa đến Thánh đình thành, thành phố nằm trong vùng đất này. Thánh đình thành là nơi khởi nguồn của mọi thứ, Thánh đình thần điện được xây dựng ở đó, hay nói cách khác, toàn bộ Thánh đình thành đều là một phần của Thánh đình thần điện. Sau khi được đưa đến Thánh đình thành, những quân dự bị Thánh đình kỵ sĩ này sẽ được đưa đến một nơi gọi là Thánh trì, trải qua 4 lần tắm rửa và ngâm mình trong Thánh trì, lần lượt là trì sức mạnh, trì nhanh nhẹn, trì thể năng và trì trí tuệ. Sau 4 lần tắm Thánh trì, cơ thể của những quân dự bị Thánh đình kỵ sĩ này sẽ được tăng cường gấp đôi so với ban đầu, trở thành Thánh đình kỵ sĩ thực thụ. Mà sở dĩ 4 thánh trì này có thể tăng cường sức mạnh cơ thể là nhờ vào quả thánh vật. Chỉ có thánh thủy chảy ra từ thánh trì mới có thể hóa giải năng lượng ẩn chứa trong quả thánh vật. Thông thường, mỗi quân dự bị Thánh đình kỵ sĩ khi trở thành Thánh đình kỵ sĩ chính thức sẽ được ngâm mình trong 4 trì thánh được hòa tan từ một quả sức mạnh, một quả nhanh nhẹn, một quả thể lực và một quả trí lực. Từ thông tin trong cuộc đời của Thánh đình kỵ sĩ Xin trước mặt, Tô Lăng thấy rằng Thánh đình kỵ sĩ cũng có cấp bậc. Thánh đình kỵ sĩ đã ngâm mình qua thánh trì một lần là Thánh đình kỵ sĩ bậc nhất, 2 lần là Thánh đình kỵ sĩ bậc 2, 3 lần là Thánh đình kỵ sĩ bậc 3, cứ thế suy ra. Sau khi trở thành Thánh đình kỵ sĩ, muốn ngâm mình lần thứ 2, thứ 3, thậm chí thứ 4, vân vân, phải dùng công huân để đổi. Đây cũng là cách mà Thánh đình thần điện khống chế Thánh đình kỵ sĩ. Mỗi lần ngâm mình trong thánh trì đều có thể khiến cơ thể tăng lên gấp đôi so với ban đầu, nói cách khác, nếu chỉ số cơ thể của người bình thường là 1, thì sau lần ngâm đầu tiên sẽ là 2, sau lần ngâm thứ 2 lại tăng gấp đôi trên cơ sở 2, thành 4, lần thứ 3 lại tăng gấp đôi trên cơ sở 4, thành 8, cứ thế suy ra. Do đó, mỗi lần tăng một bậc, sự chênh lệch về tố chất cơ thể lại càng lớn. Tuy nhiên, cho đến hiện tại, Thánh đình kỵ sĩ cao cấp nhất cũng chỉ là bậc 4. Nguyên nhân thì không rõ, Xin và các cũng chỉ là Thánh đình kỵ sĩ bậc nhất đã ngâm mình trong thánh trì một lần, không thể tiếp xúc được với những bí mật liên quan đến Thánh đình thần điện. Sau khi xem xong thông tin về cuộc đời của Xin, Tô Lăng cuối cùng cũng biết được cách sử dụng quả thánh vật. Xem ra muốn tăng thuộc tính của bản thân trong trò chơi này, phải chiếm được Thánh đình thần điện. Biết được phương pháp, Tô Lăng đã có mục tiêu rõ ràng. Vì chỉ có thánh thủy của thánh trì mới có thể hòa tan năng lượng của quả thánh vật, sau đó để người ta ngâm mình và hấp thụ thuộc tính, nên việc hắn cần làm là tận dụng mọi cơ hội để cướp đoạt quả thánh vật của các đội khác, hoặc trực tiếp tìm ra nguồn gốc của quả thánh vật, thu thập số lượng lớn quả thánh vật, sau đó đưa đến Thánh đình thần điện để nâng cao bản thân. Để đạt được mục tiêu này, điều đầu tiên tương đối dễ dàng, hắn đã có thông tin và động thái của tất cả các đội trong đầu, chỉ cần tìm được những đội chơi này là được. Với những thông tin mà hắn nắm giữ về những người chơi này, chỉ số thuộc tính cơ thể của người chơi cấp C hiện tại dao động từ 2 đến 4. Người chơi cấp B thì từ 5 đến 7. Còn thời cảnh, người chơi cấp A duy nhất, các thuộc tính cơ thể trung bình chỉ khoảng hơn 8, vẫn chưa đến 9. Mặc dù đối phương là người chơi cấp A, đã trải qua rất nhiều phó bản và chế độ nhiều người, có không ít kỹ năng, võ công, bí kỹ, đạo cụ, vân vân, nhưng với sức mạnh và nhanh nhẹn của Tô Lăng đều vượt quá 10, cộng thêm năng lực bản thân toàn chi, về cơ bản có thể áp đảo toàn diện bất kỳ đội nào, bao gồm cả thời cảnh. Điều duy nhất hắn cần cân nhắc là vấn đề mô hình nhân vật của trò chơi này. Để đạt được cấp S và nhận được siêu duy năng lượng, hắn nhất định phải hoàn thành nhiệm vụ của trò chơi này với mô hình nhân vật kẻ bạc tình bạc nghĩa. Tất nhiên, vấn đề này không phải là vấn đề, khi Tô Lăng có được thông tin của tất cả người chơi trong trò chơi này, trong đầu hắn đã có kế hoạch sơ bộ. Điều hắn cân nhắc nhiều hơn bây giờ là làm thế nào để tối đa hóa sự phát triển của bản thân trong trò chơi này. Loại vật phẩm như quả thánh vật không thể tự nhiên xuất hiện, chắc chắn phải có nguồn gốc. Điều Tô Lăng muốn biết chính là nguồn gốc của quả thánh vật này. Mà muốn biết được điều này, rõ ràng là phải thâm nhập vào tầng lớp cao cấp của thánh đình trong thế giới này. Trong lúc suy nghĩ, Tô Lăng đã có một số ý tưởng. Hôm nay ta quả thực có nói chuyện với 3 lính đánh thuê đã vi phạm cấm kỵ. Sau khi tra xét thông tin về cuộc đời của Xin, Tô Lăng vừa lên kế hoạch trong lòng, vừa duy trì thái độ khiêm tốn trả lời hai thánh đình kỵ sĩ Xin và các. Ta là người xứ khác, không rõ lắm về cấm kỵ của thành Hamburg, vì ta và thư ký muốn đến thánh đình thành, nên đã đăng tin tuyển người ở sảnh tuyển mộ của tòa thành này. 3 người họ thấy tin tuyển mộ của ta nên tìm đến, muốn được ta thuê, kết quả là khi đang thể hiện thực lực với ta, đã vi phạm cấm kỵ của thành Hamburg. Nói thật, đến bây giờ ta vẫn không biết cấm kỵ của quý thành là gì. Nói đến đây, trên mặt Tô Lăng lộ ra vẻ sợ hãi. Nghe hắn nói, những người dân xung quanh, cả Xin và các, đều nhìn nhau, không ai nói gì. Mỗi tòa thành ở vùng đất này đều có cấm kỵ, có những thành phố mà bản thân việc nhắc đến những cấm kỵ này đã vi phạm cấm kỵ. Do đó, dẫn đến việc ở nhiều thành phố loại này không có quảng cáo về cấm kỵ dán khắp nơi như những thành phố khác. Thành Hamburg là một trong những thành phố như vậy. Vì đây là một thành phố khiêm tốn, không được khoe khoang, nói khoác, tự mãn, nên mọi người trong thành đều ăn mặc rất giản dị,
nói chuyện cũng rất khách khí và khiêm tốn. Mà việc viết ra quảng cáo về cấm kỵ, có thể vi phạm cấm kỵ khoe khoang. Ai cũng không viết, chỉ có ngươi viết ra, chẳng phải ngươi đang khoe khoang là mình biết nhiều hơn người khác sao? Cho dù hành động này có thể không phải là cấm kỵ, nhưng không ai dám thử, do đó, trong thành Hamburg không có quảng cáo về cấm kỵ dán đầy thành như thành Onnas. Điều này dẫn đến việc ở thành Hamburg, thỉnh thoảng lại có người xứ khác, vì không tìm hiểu về cấm kỵ của thành Hamburg, nên vô tình vi phạm cấm kỵ mà nổ tung. Tất nhiên, cũng có một số kẻ xấu cố tình chọc giận người khác, dẫn dụ đối phương vi phạm cấm kỵ. Do đó, thông thường thánh đình kỵ sĩ sẽ điều tra sự việc, xem có ai cố tình giở trò xấu hay không. Sau khi nghe Tô Lăng nói, Xin và những người khác lập tức hiểu ra chuyện gì đã xảy ra. Người xứ khác à, thảo nào. Cả những người dân xung quanh lẫn Xin và các đều thầm hiểu ra. Tất nhiên, bọn họ không thể chỉ nghe lời nói một phía của Tô Lăng, vẫn phải điều tra xác minh xem những gì Tô Lăng nói có đúng sự thật hay không. Do đó, Xin liền ra hiệu cho các. Các lập tức hiểu ý, nói, ra là ngài đều là người xứ khác, thảo nào. Rất xin lỗi vì thành Hamburg đã mang đến cho ngài trải nghiệm không tốt, tuy nhiên, là thánh đình kỵ sĩ của thành Hamburg, ta không thể không xác minh lời nói của ngài có đúng sự thật hay không. Xin hỏi 3 vị lính đánh thuê kia tên là gì, ngài có thể cho ta biết không? Tất nhiên là có thể. Đối mặt với câu hỏi, Tô Lăng khiêm tốn gật đầu trả lời. Với năng lực bản thân toàn tri, khi Tô Lăng tạo liên kết với hội trưởng và những người khác, tự nhiên cũng biết được nhân vật mà họ nhập vai. Do đó, hắn dễ dàng nói ra tên nhân vật mà hội trưởng, lão Lưu và 4 người kia nhập vai. Thực ra hắn có thể trực tiếp đưa Trần Toa Toa rời đi, muốn tạo liên kết với hai thánh đình kỵ sĩ, chỉ cần giả làm quần chúng vây xem, đơn giản nói chuyện với đối phương vài câu là được. Nhưng vì trước đó, hắn đã có ý tưởng về quả thánh vật, muốn thông qua thánh đình để tìm ra nguồn gốc của quả thánh vật. Nếu làm như vậy, khi đối phương tra ra nhân vật mà hắn nhập vai, hắn sẽ trở thành kẻ chạy trốn. Đến lúc đó, hắn rất có thể bị thánh bảo của thành Hamburg truy nã, rồi dần dần lan rộng, truyền đến thánh đình thành ở trung tâm, tạo ra ảnh hưởng không tốt. Cân nhắc đến điểm này, hắn mới ở lại, tiếp nhận thẩm vấn, mục đích là để rửa sạch hiểm nghi. Quả nhiên, sau khi thẩm vấn hắn xong, hai thánh đình kỵ sĩ liền giải tán đám đông xung quanh. Sau đó, hai người này liền đi đến sảnh tuyển mộ, kiểm tra danh sách đăng ký tin tuyển mộ trong 2 ngày này, thấy tên Chris xuất hiện. Thế là, sự việc này được coi là sự cố vô tình vi phạm cấm kỵ thông thường. Sau khi trả lời xong câu hỏi của hai thánh đình kỵ sĩ, Tô Lăng liền đến phòng của Trần Toa Toa, gõ cửa phòng cô. Đi thôi. Khi Trần Toa Toa mở cửa, Tô Lăng nói, được. Ban đầu, trước khi Trần Toa Toa vào tòa thành này, cô rất muốn đi dạo chơi xem xét. Cô chỉ là một người chơi cấp F thấp kém, chơi game rất Phật hệ, đối với cô mà nói, trò chơi siêu duy sát này giống như một trò chơi du lịch hơn. Mỗi một trò chơi sẽ đi đến một thế giới phó bản khác nhau, ngắm cảnh, cảm nhận phong thổ dị vực, trải nghiệm cuộc sống của những nhân vật khác nhau. Khi cô vào thành Hamburg, cô vẫn giữ ý nghĩ này. Nhưng đáng tiếc, sau khi bị lão Lưu nổ cho một thân máu, cô không còn tâm trạng đó nữa. Nghe Tô Lăng gọi đi, cô trực tiếp chuẩn bị ra ngoài, không thèm thu dọn đồ đạc. Tuy nhiên, Tô Lăng lại chặn cô lại, mặt không biểu cảm nói, đeo súng ngắm lên lưng. Sau khi thẻ vũ khí được đổi thành vật thật, không thể biến trở lại, nhất định phải mang theo bên người. Cây súng kia nặng như vậy. Trần Toa Toa sững người, sau đó mặt mày ngượng ngùng, không đeo có được không? Vừa rồi khi ở trong phòng, cô đã thử, không phải là không đeo được, nhưng đeo lên rất tốn sức. Không được, Tô Lăng mặt không biểu cảm nói. Kế hoạch sau này của hắn cần Trần Toa Toa xuất hiện với dáng vẻ đó, cho nên, nhân vật cô bé đeo súng, Trần Toa Toa nhất định phải đảm nhận. Thấy thái độ kiên quyết của Tô Lăng, Trần Toa Toa hừ một tiếng, giận dỗi quay vào phòng, lấy khẩu súng ngắm trong phòng bọc lại, đeo lên lưng, sau đó sụ mặt đi ra. Lần này, Tô Lăng không ngăn cản nữa. Sau đó, hai người trả phòng rời khỏi khách sạn Môn, lên xe ngựa, rời khỏi thành Hamburg. Sau đó, liên tiếp 3 ngày, Tô Lăng đều bận rộn di chuyển, đến tòa thành tiếp theo, cũng không dừng lại lâu, chỉ tiếp tế một chút rồi rời đi. Trong 3 ngày này, vì giận Tô Lăng, Trần Toa Toa cũng luôn sụ mặt, không nói chuyện. Ban đầu cô không giận đến vậy, cô bé đeo súng chỉ khiến cô tức giận một chút, nhưng 3 ngày tiếp theo, Tô Lăng vào thành phố mà không hề hỏi ý kiến cô, không dừng lại, chỉ tiếp tế đơn giản rồi đi, điều này khiến cô càng ngày càng tức giận, cả hành trình đều sụ mặt. Vào chiều ngày thứ 3, cũng là ngày thứ 5 họ vào trò chơi, hai người đến một thành phố mới. Ký chủ đã đi vào phạm vi của thành Gastins, đây là một thành phố công bằng, xin đừng có bất kỳ hành vi không công bằng nào trong tòa thành này. Trong nháy mắt khi tiến vào phạm vi của tòa thành mới này, trong đầu Tô Lăng hiện lên phản hồi của bản thân toàn tri về quy tắc thần bí của tòa thành này. Cùng lúc đó, ở một cổng thành khác, một cỗ xe ngựa quý tộc cũng chậm chậm tiến vào tòa thành này. Trong xe ngựa, hai bóng người ngồi đối diện nhau, bỗng nhiên, hắt xì. Một trong hai người đột nhiên hắt hơi, sau đó vẻ mặt vô cùng nghi hoặc, kỳ lạ, chẳng lẽ viêm mũi cũng có thể mang vào trong trò chơi. Người kia nghe xong, cười nói, chắc là có người nhớ anh, Hỏa ca, anh sắp gặp Vận Đào Hoa rồi. Thôi đi, còn Vận Đào Hoa, yêu qua mạng ai yêu người đó chết. Nghe đồng đội nói, người chơi có ID là Hỏa Nha Trùng Thiên,
tên thật là Lý Văn Phong, liếc mắt nói. Là một người từng bị lừa tình qua mạng thâm niên, hắn tự nhận đã nhìn rõ bản chất của yêu qua mạng. Nhất là đến bây giờ vẫn phải trả góp hàng tháng, giúp bạn gái cũ trả khoản vay mua sắm trả góp 36 kỳ, mỗi tháng đều khiến hắn tỉnh táo. Để tránh đồng đội nhắc lại chuyện đau lòng này, Lý Văn Phong đổi chủ đề, đúng rồi, đội chơi mà chúng ta đã liên minh trong 2 ngày qua, đã đến tòa thành tiếp theo, chúng ta cũng phải nhanh chóng mới được. Sau khi quyết định liên minh với các đội chơi khác, cùng nhau đối phó với hai đại ma vương là Tô Lăng và Thời Cảnh, Lý Văn Phong và hai người kia cũng tích cực tìm kiếm đội ngũ để liên minh trong mấy ngày nay. Cách thức liên minh của hắn cũng rất đơn giản, đó là sau khi gặp đội ngũ khác, trước tiên sẽ chào hỏi thân thiện bằng trình độ và thực lực của người chơi cấp B. Sau khi thuyết phục đối phương, hắn sẽ giải thích rõ lợi hại của trò chơi này, sau đó bàn chuyện liên minh. Là người chơi cấp B, đồng thời mong muốn tiến thêm một bước, lên cấp A, trở thành game thủ chuyên nghiệp cao cấp, sự khác biệt bản chất giữa hắn và người chơi cấp C là sự khác biệt về ý thức. Người chơi bình thường có thể chơi đến cấp C đã là đỉnh cao, bởi vì phần lớn những người chơi này, khi gặp phải tình huống trò chơi có hai người chơi cao cấp tranh đấu như trong trò chơi này, đa số đều muốn bỏ cuộc. Khi thấy tỷ lệ hoàn thành nhiệm vụ xa vời, liền không còn nghĩ đến việc hoàn thành nhiệm vụ trò chơi, mà chỉ cầu lợi ích trước mắt, muốn tận lực vớt vát lợi ích trong trò chơi này, nâng cao thuộc tính bản thân. Nhưng thường thì những người chơi này càng muốn giành lấy lợi ích nhỏ trước mắt thì càng khó thành công. Bởi vì nâng cao thuộc tính tương đương với việc muốn có được kỹ thuật cốt lõi của một thế giới, mà loại kỹ thuật này thường được kiểm soát bởi tầng lớp cao nhất của thế giới đó. Người chơi muốn có được, nhất định phải tiếp xúc được với tầng lớp cao nhất của thế giới này. Nhưng người chơi cấp C và cấp thấp hơn có tầm nhìn hạn hẹp, thủ đoạn có hạn, trừ khi vào trò chơi đã nhập vai vào tầng lớp cao nhất của thế giới trò chơi. Nếu không cơ bản rất khó tiếp xúc được với tầng lớp cao nhất của một thế giới, có được sức mạnh cốt lõi của thế giới đó. Hơn nữa, thuộc tính được nâng cao có thể mang ra bao nhiêu, quyết định bởi độ hoàn thành nhiệm vụ trò chơi. Do đó, người chơi bình thường không có ý thức của người chơi cao thủ, rất khó vượt qua cấp C, trình độ đại trà này. Lý Văn Phong là người chơi cấp B, hắn có ý thức của người chơi cao thủ, chỉ là trước kia vận may không tốt, gặp người chơi đại thần, nên mới không may tổng hợp bình xét cấp bậc rớt xuống cấp B. Mà trò chơi này, với ý thức của người chơi cao thủ, tự nhiên hắn sẽ không bỏ cuộc như những người chơi cấp C khác. Nếu hắn bỏ cuộc, với võ lực và thủ đoạn của người chơi cấp B, đào thải vài đội chơi, kiếm chút thẻ đạo cụ và thẻ vũ khí để giữ vốn là hoàn toàn không có vấn đề. Nhưng làm như vậy thì được gì? Có được vài thẻ đạo cụ, thẻ vũ khí, nhiều lắm là có thể đổi được chút tiền ảo trong quảng trường trò chơi, hoặc là có thêm chút thủ đoạn trong trò chơi tiếp theo. Nhưng đối với Lý Văn Phong, người có nghề nghiệp thực tế là streamer, thì không có ích lợi gì. Hắn chỉ có lên cấp A mới có thể giúp tăng độ nổi tiếng cho nghề nghiệp streamer trong thực tế, thu được lợi ích lâu dài. Cho nên, cho dù Lý Văn Phong có thủ đoạn và thực lực để đào thải không ít đội chơi, nhưng hắn không làm như vậy, mà lựa chọn liên minh với những đội ngũ này. Thứ hắn nhắm đến là cấp bậc đánh giá cao hơn. Ách, Hỏa ca, như vậy thật sự có được không? Đồng đội của hắn chần chừ hỏi sau khi nghe Lý Văn Phong nói, những người chơi cấp C kia thật sự sẽ làm theo những gì chúng ta nói, đi tuyên truyền chuyện liên minh sao? Vì thời hạn nhiệm vụ chỉ có 6 tháng trong trò chơi, cộng thêm việc liên minh giữa các đội chơi cũng chỉ là trên miệng, không có ràng buộc hợp đồng, cân nhắc đến thời gian và yếu tố an toàn, cách thức mở rộng liên minh của Lý Văn Phong là mời chào theo kiểu đa cấp. Hắn liên minh với một đội, sau đó giải thích rõ lợi ích của việc liên minh, sau đó bản thân hắn và đội liên minh này lại đi đến tòa thành tiếp theo, liên minh với hai đội khác. Cứ như vậy, 1 kết 2, 2 kết 4, 4 kết 8, phát triển theo phương thức đó, nhanh chóng liên minh với tất cả các đội chơi khác. Trong đó mặc dù có liên quan đến vấn đề thực thi, rất có thể xảy ra trường hợp liên minh không thành, ngược lại hai đội đánh nhau. Nhưng phần lớn các đội chơi trong trò chơi này đều ở trình độ cấp C, thực lực tương đương, một bên muốn đào thải một bên vẫn có độ khó nhất định. Khi phát hiện không thể đào thải đối phương, sau đó lại nghe lợi ích của việc liên minh, cộng thêm việc hoàn thành nhiệm vụ bị hạn chế bởi tỷ lệ mang thuộc tính ra, xác suất liên minh thành công vẫn rất cao. Do đó, sau khi nghe đồng đội nói, Lý Văn Phong vừa cười vừa nói, đừng lo lắng, người chơi cấp C cũng có dã tâm lên cấp B và cấp A, chỉ là ý thức trò chơi của họ kém, không biết phải làm thế nào. Ta chỉ cho họ con đường sáng, có thể có một số ít đội chơi không nghe khuyên bảo, tầm nhìn hạn hẹp, chỉ lo lợi ích trước mắt, nhưng hẳn là phần lớn người chơi vẫn có thể nhìn rõ tình thế, đồng ý liên minh. Nghe Lý Văn Phong nói, đồng đội của hắn gật đầu nửa hiểu nửa không. Lý Văn Phong thấy vậy, thầm lắc đầu, đồng đội này chỉ là một người đồng đội mà hắn tùy tiện tìm trong phòng livestream của mình dựa trên suy đoán của hắn về cơ chế độ khó của trò chơi siêu duy sát này. Trình độ chỉ có cấp D, không hiểu hắn nói cũng là chuyện bình thường. Trò chơi siêu duy sát này cũng có thể livestream, chỉ cần mua một bộ thiết bị thực tế ảo do chính phủ phát hành là có thể phát trực tiếp góc nhìn trò chơi của mình. Tuy nhiên, bộ thiết bị thực tế ảo đó rất đắt, Lý Văn Phong cũng phải cắn răng thắt lưng buộc bụng mới mua được, đây cũng là lý do hắn khao khát lên cấp A đến vậy. Độ nổi tiếng của người chơi cấp A và cấp B khác nhau một trời một vực. Đi thôi, chúng ta vào thành trước, đến sảnh tuyển mộ đăng tin, xem tòa thành này có đội chơi nào không. Sau khi thấy đồng đội của mình nửa hiểu nửa không, Lý Văn Phong nói. Đồng đội của hắn nghe vậy,
cũng không nghĩ nhiều nữa, vội vàng đáp, được. Sau đó, hai người tiếp tục triển khai kế hoạch liên minh vĩ đại của mình. Một bên khác, sau khi vào thành Gastins, tìm một nhà trọ thuê phòng, Trần Toa Toa, người vốn luôn tức giận sụ mặt, không nói chuyện với Tô Lăng suốt chặng đường, đột nhiên tìm đến Tô Lăng, nói một vấn đề rất thực tế. Em muốn đăng xuất. Ngoài cửa phòng, Trần Toa Toa sụ mặt, nhưng lại có chút không được tự nhiên nói. Cho dù đang giận Tô Lăng, nhưng nghĩ đến việc treo máy đăng xuất trong trò chơi như vậy, cô vẫn cảm thấy có lỗi với Tô Lăng. Nhưng thực ra, không thể trách cô, dù sao cô cũng không ngờ rằng chơi một ván game với Tô Lăng lại cần nhiều thời gian như vậy. Thông thường, thời gian cô chơi một ván game chỉ mất vài ngày, tương đương với vài giờ trong thực tế. Nhưng trò chơi này, thời hạn nhiệm vụ lại cần đến 6 tháng. Điều này tương đương với 7-8 ngày trong thế giới thực. Người bình thường nào có nhiều thời gian chơi game như vậy? Cũng chính vì trải qua trò chơi này, cô mới có chút tin những lời Tô Lăng nói trước đó khi không trả lời tin nhắn của cô, sau đó trả lời là đang ở trong game. Đăng xuất, trong thực tế có việc. Sau khi nghe Trần Toa Toa nói, Tô Lăng cũng không nghĩ nhiều, thông tin về cuộc đời của Trần Toa Toa được cập nhật liên tục trong đầu hắn tự nhiên biết đối phương không cố ý muốn đăng xuất. Tuy nhiên, hắn vẫn giả vờ không biết mà hỏi. Trần Toa Toa gật đầu sau khi nghe Tô Lăng nói, giải thích, chúng ta đã vào trò chơi 5 ngày rồi, tương đương với 5 tiếng trong thực tế, bên này đã đến giờ cơm tối, em đã hứa tối nay sẽ ăn tối cùng gia đình ký túc, không thể thất hẹn. Người bình thường quả thực không thể giống như Tô Lăng, có thể danh chính ngôn thuận chơi game mỗi ngày. Trần Toa Toa đang ở nước ngoài, vẫn phải quan tâm đến cuộc sống thực tế, Tô Lăng cũng có thể hiểu được điều này. Hắn nói, được rồi, vậy em đi đi, trong thời gian này anh sẽ bảo vệ em. Sau khi đăng xuất trong trò chơi siêu duy sát, nhân vật nhập vai sẽ rơi vào trạng thái ngủ. Trước đó Tô Lăng đã trải nghiệm qua. Nói thật, cơ chế game chết tiệt này cũng là một trong những nguyên nhân khiến nhiều người chơi bình thường không thể đạt được cấp bậc đánh giá cao. Thử nghĩ, đang đánh đến thời khắc mấu chốt, đột nhiên phải đăng xuất để xử lý việc trong thực tế, đã chết tiệt không nói. Điều quan trọng nhất là, tốc độ thời gian trôi qua trong trò chơi không giống nhau, đợi xử lý xong việc trong thực tế, quay lại trò chơi thì mọi thứ đã thay đổi. Trước đó Tô Lăng còn thấy cơ chế này vô cùng bất hợp lý. Nhưng bây giờ, khi dần chạm tới chân tướng của trò chơi siêu duy sát, hắn đã hiểu, trò chơi này có lẽ căn bản không phải chỉ dành cho nhân loại, tự nhiên không cần cân nhắc thời gian làm việc và nghỉ ngơi của nhân loại. Thật sao? Nghe được lời Tô Lăng, Trần Toa Toa vô cùng cảm động, cảm ơn anh. Đột ngột đăng xuất giữa chừng trong trò chơi vốn là điều không hay, nhưng Tô Lăng không những không trách cứ, còn hứa sẽ bảo vệ cô, điều này thật sự quá ấm áp. Trong phút chốc, Trần Toa Toa thực sự cảm động, thậm chí không còn giận Tô Lăng nữa. Yên tâm, em ăn tối xong với bà và mọi người sẽ quay lại ngay. Sau khi đảm bảo sẽ quay lại nhanh chóng, Trần Toa Toa liền trở về phòng, đăng xuất. Sau khi xác nhận Trần Toa Toa đã đăng xuất, Tô Lăng liền ra ngoài, mua một chiếc quan tài và mang về. 1 giờ sau, tại sảnh tuyển mộ của thành Gastins, Lý Văn Phong và đồng đội sau khi đăng tin xong, chậm rãi bước ra khỏi sảnh tuyển mộ, hướng về nhà trọ mà họ đang ở. Tiếp theo, họ sẽ đợi một ngày, nếu tòa thành này có đội chơi nào, thì với bản tính thích tìm cách nâng cao thuộc tính của người chơi, chắc chắn sẽ đến sảnh tuyển mộ của thành phố. Đến lúc đó, hẳn là sẽ thấy tin tuyển mộ mà họ đã đăng, từ đó liên hệ hoặc tấn công họ. Khi đó, họ lại có thể triển khai thương lượng hữu nghị để liên minh. Vừa nghĩ đến đây, Lý Văn Phong nói với đồng đội bên cạnh, ngươi đến nhà trọ mà chúng ta đang ở đợi xem có người chơi nào đến không. Trong tin tuyển mộ mà chúng ta đăng, địa chỉ nhà trọ là đối diện nhà trọ của chúng ta, nếu có người khả nghi đến, ngươi hãy bắn pháo hoa tín hiệu mà ta đã đưa cho ngươi, ta sẽ lập tức chạy về. Ta sẽ đi thăm dò xem tòa thành này có phương pháp nâng cao thuộc tính không. Yên tâm, nếu ta tìm được, tuyệt đối sẽ không giấu ngươi, đến lúc đó ngươi có thể xem lại video trực tiếp của ta. Ấy, Hỏa ca, anh khách sáo quá, anh đã giúp ta nhiều như vậy, ta vô cùng cảm kích, sao có thể không tin anh chứ? Gã đồng đội vội vàng khách khí nói. Trong lúc hai người vừa đi vừa nói chuyện, bỗng nhiên, một giọng nói vang lên bên cạnh, hai vị dũng giả hướng về thánh đỉnh. Ta ngửi thấy mùi thánh vật trên người các ngươi, xin hỏi các ngươi có thể giúp ta một việc được không? Lời nói đột ngột vang lên khiến Lý Văn Phong và đồng đội kia sững người, sau đó cả hai cùng cảnh giác né sang một bên, nhìn về phía phát ra âm thanh. Sau đó, hai người nhìn thấy một thanh niên da trắng mặc áo choàng đang đứng bên đường, bên cạnh hắn là một chiếc quan tài kiểu Âu, trong quan tài là một cô gái da trắng đang ngủ say. Khi thấy động tác đề phòng của hai người, thanh niên da trắng kia không hề nao núng, mà tiếp tục nói, em gái của ta bị trúng độc, đang hôn mê, cần thuốc giải đặc chế, nhưng ta phải chăm sóc, không thể rời đi, nếu hai vị dũng giả có thể giúp ta lấy được thuốc giải, ta sẽ tặng hai vị một quả thánh vật và cho biết cách sử dụng quả thánh vật. Dứt lời, thanh niên da trắng liền đưa tay lấy ra từ trong áo một vật được bọc trong vải mịn. Khi lớp vải mịn dần được mở ra, một quả trái cây màu xanh lam trong nháy mắt in sâu vào mắt Lý Văn Phong. Đây là, nhìn thấy quả trái cây màu xanh lam trên tay thanh niên da trắng, Lý Văn Phong và đồng đội lập tức trợn tròn mắt. Đây chẳng phải là thánh vật mà họ đang hộ tống trong nhiệm vụ lần này sao? Chẳng lẽ họ đã gặp được nhiệm vụ kỳ ngộ trong trò chơi? Nhiệm vụ kỳ ngộ, đúng như tên gọi, chính là kỳ ngộ.
Điều này đã được đề cập trên diễn đàn siêu duy sát. Rất nhiều người chơi may mắn trong thế giới game đã gặp được người dân bản địa nhờ giúp đỡ, sau khi hoàn thành sẽ nhận được phần thưởng tương ứng. Phần thưởng có thể lớn nhỏ khác nhau, nhỏ thì có thể là tiền tài của thế giới bản địa, coi như nhận được vốn khởi nghiệp ban đầu. Lớn thì có thể trực tiếp nâng cao thuộc tính bản thân hoặc nhận được một kỹ năng, võ công nào đó. Sự tích kỳ ngộ nổi tiếng nhất trên diễn đàn là một người chơi đã giúp đỡ một ông lão sắp chết trong thế giới võ hiệp, mà ông lão sắp chết đó lại là một cao thủ giang hồ. Người chơi kia cuối cùng đã nhận được công lực truyền lại từ ông lão sắp chết, trực tiếp có được mấy chục năm công lực. Đáng tiếc là người chơi kia là một người chơi cấp thấp, không thể hoàn thành nhiệm vụ trò chơi, hơn nữa độ hoàn thành nhiệm vụ trò chơi cũng rất thấp, công lực mang ra chỉ có mấy năm. Nhưng dù vậy, người chơi kia cũng đã kích hoạt thuộc tính năng lượng, khi vận dụng nội lực, loại năng lượng này có thể tạm thời nâng cao sức mạnh, nhanh nhẹn, thể lực của cơ thể. Một trò chơi đã đưa thân vào hàng ngũ người chơi cấp B.